Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thân là kẻ vượt thời không, tin mừng là được làm hoàng đế Đại Hoa. Không tin là nội ưu ngoại hoạn. Xã Tắc sắp đến hồi vong quốc, lại có thêm một tin mừng, ta có được một thứ gọi là hệ thống cường quốc. Nhưng không tin là hệ thống bắt ta phải vong quốc hoặc đánh mất long vị. Ký chủ chớ nên oán than, sau khi người vong quốc hoặc phế vị, sẽ nhận được linh dược trường sinh bất lão cùng trăm vạn hùng binh ngụy vũ tốt trợ giúp người phục hưng Đại Hoa, vĩnh tọa đế vị. Quả thực vì sao lại đến nông nỗi này? Quốc phá gia vong, chẳng biết bao nhiêu sinh linh phải đồ thán, chấm muốn chấn hưng Đại Hoa, khiến uy danh Đại Hoa lẫy lừng khắp thiên hạ. Đại Hoa đã mục nát tận gốc rễ rồi, vô phương cứu vãn, chi bằng gây dựng lại Giang Sơn, có trăm vạn ngụy vũ tốt trong tay, ký chủ có thể quét sạch thiên hạ, tái đăng cơ xưng đế. Song hoàng vị này không thể tự ý từ bỏ, cần phải do thái hậu phế truất. Theo như ký ức, thái hậu vốn đã sớm có ý phế bỏ đế vị của trẫm, vậy thì cứ vứt bỏ hoàng vị này đi, trẫm nắm trong tay triệu hùng binh, sẽ chấn hưng lại Đại Hoa. Nàng ta là Khổng Nghi, ái nữ của lễ bộ thượng thư Khổng Lâm, nhị đệ của trẫm, vị hôn thê của Tề Vương Triệu Thành. Nàng ta xuất hiện ở nơi này, xem ra Tề Vương muốn dùng âm mưu quỷ kế, khiến mẫu hậu phế bỏ đế vị của trẫm. Bệ hạ. Khổng tiểu thư, đêm khuya lại xuất hiện tại tẩm cung của trẫm, chẳng lẽ là có mưu đồ gì sao? Điện hạ, nếu như thiếp đêm khuya xuất hiện tại Dục Đức Đường, bệ hạ e là sẽ sinh nghi, sẽ không trúng kế đâu. Hoàng huynh đăng cơ đã 3 năm, đắm chìm tửu sắc, đến mức mê muội tâm trí, người nhất định sẽ mắc bẫy. Nhưng còn danh tiết của thiếp, Khổng tiểu thư bất tất phải lo lắng, chỉ cần tiểu thư cất tiếng gọi, bổn vương sẽ lập tức xông vào. Thiếp thân ngưỡng mộ anh tư của bệ hạ, nguyện được hầu hạ người. Xem ra Việt vương Triệu Văn Lợi đang ở ngay ngoài Dục Đức Đường, vừa hay chảm Triệu Văn Lợi, để mẫu hậu có cái cớ phế chất trẫm. Khổng tiểu thư quả là to gan, xin bệ hạ rủ lòng thương xót. Trẫm sẽ toại nguyện cho nàng, nhưng giờ chưa phải lúc để nàng cất tiếng, bằng không sẽ có kẻ đến phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Hắn đã đoán ra rồi sao? Tuyệt đối không thể nào, chẳng phải hắn là kẻ đắm chìm trong tửu sắc, một tên hôn quân vô đạo đó sao? Sao hắn có thể nhìn thấu được chứ? Lúc này mới là lúc nàng nên cất tiếng. Ngươi đúng là đồ hôn quân. Hôn quân, nàng ấy là đệ muội tương lai của ngươi đó, ngươi to gan dám làm nhục nàng ấy, khẩn cầu Việt vương cứu mạng. Bệ hạ khi nhục thiếp, sao ngươi không hô hoán? Ngươi đã bịt miệng thiếp, chẳng thể cất tiếng. Việt vương, ngươi thật to gan, không có chiếu chỉ mà dám tự tiện xông vào Dục Đức Đường, ngươi lấy phận huynh trưởng mà lăng nhục đệ muội. Bản vương nhất định sẽ đem chuyện này bẩm báo trước mặt thái hậu. Chúng ta đi. Người đâu? Ngươi định làm gì? Việt vương tự tiện xông vào Dục Đức Đường, luận tội. Đáng chết. Ngươi muốn sát hại bản vương sao? Giết. Dừng tay. Hoàng hậu từ Đình Giao. Thả bọn họ đi. Trẫm nếu nói không thì sao? Ngươi đăng cơ đã 3 năm, suốt ngày chìm đắm trong tửu sắc, bỏ bê triều chính, thái hậu đối với ngươi đã nhẫn nhịn đến mức giới hạn cuối cùng rồi. Đêm nay ngươi ức hiếp Khổng Nghi, nếu còn sát hại Việt vương, thiên hạ tất sẽ phẫn nộ khôn cùng. Đến lúc ấy, văn võ bá quan đồng loạt bãi triều, thái hậu tất sẽ phế truất hoàng đế. Ngươi quả quyết như vậy sao? Mẫu hậu thật sự sẽ phế bỏ ngôi vị của trẫm. Ngươi thân là huynh trưởng lại sát hại bảo đệ, ngươi nghĩ xem, thái hậu liệu có để ngươi ngồi yên trên ngai vàng? Nơi này không có tình huynh đệ, chỉ có đạo quân thần. Việt vương, chưa có thánh chỉ của trẫm mà dám tự tiện xông vào Dục Đức Đường, phải chăng trẫm có thể nói Việt vương mưu đồ thí quân đoạt vị? Rõ ràng là ngươi đã làm nhục Khổng tiểu thư trước, bản vương ra tay là để giải cứu Khổng tiểu thư, mới mạo muội xông vào Dục Đức Đường. Cầu xin hoàng hậu nương nương làm chủ cho thiếp thân. Bệ hạ chẳng màng đến sự phản đối của thần nữ, nhất quyết. Nhất quyết. Lỗi lầm ngươi phạm phải đêm nay đã quá lớn rồi.
Khổng Nghi tự mình dâng tới cửa. Trẫm nếu không làm gì đó, chẳng phải sẽ thành thái giám hay sao? Tên hôn quân khéo mồm khéo miệng nhà ngươi hãy đợi đấy, bản vương lập tức tìm thái hậu phế bỏ đế vị của ngươi. Ngăn bọn chúng lại. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Tất nhiên là lấy mạng hắn. Lại đây, tới đây. Có gan thì cứ giết bản vương đi, bản vương mất mạng, ngươi cũng đừng hòng giữ được ngai vàng. Nếu không dám hạ thủ, hãy để bản vương đi, chỉ giỏi làm bộ làm tịch. Đúng là trò cười cho thiên hạ. Để hắn đi. Nực cười. Ngươi thật sự dám giết bản vương? Ngươi thật sự đã giết hắn rồi, là hắn tự tìm đường chết. Ngươi mới chính là kẻ tự tìm đường chết, ngươi có hay mình đang làm gì chăng? Có biết hậu quả sẽ ra sao không? Đêm nay, hắn tự hồ đã biến thành một người khác. Chẳng phải chỉ là phế truất hoàng đế thôi sao? Hãy lui về bẩm lại với Tề Vương, nếu có bản lĩnh, cứ việc để mẫu hậu phế truất trẫm. Đã biết rõ như thế, sao người vẫn cố tình làm vậy? Trẫm là hoàng đế, là bậc quân vương, há lại dung thứ cho kẻ khác uy hiếp sao? Nếu người bị phế truất, thì cả người và ta đều chẳng thể bảo toàn mạng sống. Ngươi có thấu chăng? Trẫm vốn tưởng nàng đối với trẫm cũng có chút tình nghĩa, nào ngờ đâu. Chẳng lẽ là sợ chết? Bản cung lo lắng là vì bách tính trong thiên hạ. Tề Vương vốn có quan hệ mật thiết với đám sĩ thân, nếu hắn đăng cơ, dân chúng e rằng chẳng còn đường sống. Trẫm không ngờ nàng lại một lòng vì dân như vậy. Thôi được, đợi trẫm gây dựng lại Đại Hoa, nàng vẫn sẽ là hoàng hậu. Hiện giờ phải tìm cách giữ vững hoàng vị của người, bằng không, chúng ta khó lòng thoát khỏi đại họa. Đi thôi, một khi đế vị của trẫm bị phế, lũ gian thần khắp triều đình kia đừng hòng một kẻ nào sống sót. Bình thân, đứng lên mà nói. Hoàng đế quả thực đã làm nhục Khổng Nghi, lại còn sát hại Việt vương sao? Thái hậu có thể triệu cung nữ đến nghiệm thân cho thần nữ. Đêm qua, thần nữ quả thực đã bị bệ hạ làm nhục. Mẫu hậu, đêm qua tam đệ vì cứu Khổng Nghi, chẳng ngờ lại bị Hoàng Vinh xuống tay tàn độc. Đó chính là bảo đệ của người mà. Người sao có thể hạ độc thủ như vậy? Người sao nỡ đoạn tuyệt tình thâm? Đó là bảo đệ của người mà. Bệ hạ đăng cơ đã 3 năm, suốt ngày đắm chìm trong tửu sắc, nay lại gây ra chuyện hoang đường bực này. Khẩn xin Thái hậu hãy vì Giang Sơn xã tắc mà định liệu, lập tức phế đế. Thỉnh Thái hậu lập tức phế đế, lập Tề Vương làm tân quân. Mẫu hậu, nay bên ngoài có cường địch áp sát cửa ải, bên trong thì hồng thủy dâng cao ngàn dặm, trung nguyên nghịch tặc nổi lên khắp trốn. Nếu còn chưa phế đế, Giang Sơn Đại Hoa ta ắt sẽ tiêu vong. Hắn 3 năm không màng triều chính, nay lại hoang đường đến nhường này, ai ra quyết định phế bỏ hắn? Trẫm chuẩn tấu. Hôn quân như ngươi còn dám vác mặt tới đây sao? Cút! Thứ hành kém chẳng đáng lên mặt bàn. Nếu đã muốn phế bỏ ngôi vua, xin mẫu hậu hãy hạ chỉ. Vương là tam đệ của con, nó chính là đệ đệ ruột thịt của con, cơ sao con lại nhẫn tâm hạ sát nó? Chưa có thánh chỉ của bệ hạ, lại dám cưỡng ép phá cửa Dục Đức Đường, đây là muốn thí quân mưu nghịch hay sao? Phá cửa Dục Đức Đường? Không sai, Việt vương chính là do trẫm hạ sát. Mẫu hậu nếu muốn phế đế, cứ việc hạ ý chỉ. Hoàng hậu, nàng lại dám phản bội trẫm sao? Mẫu hậu, Hoàng huynh làm nhục Khổng Nghi, hạ sát Việt vương, lại chẳng chút lòng hối cải. Khẩn xin mẫu hậu lập tức phế đế. Con sỉ nhục Khổng Nghi rốt cuộc là thế nào? Mẫu hậu muốn phế thì cứ phế, hà tất phải hỏi trẫm? Chỉ có bị phế truất mới có thể đắc được linh dược trường sinh cùng trăm vạn ngụy võ tốt, đó mới chân chính là bậc quân vương, chứ không phải kẻ bù nhìn. Khổng Nghi, sao ngươi lại xuất hiện tại Dục Đức được? Thái hậu, thần nữ. Mẫu hậu, là nhi thần sai Khổng Nghi vì Hoàng huynh dâng lên kỳ quả lĩnh nam, chẳng ngờ lại bị Hoàng huynh lăng nhục. Bệ hạ lăng nhục nữ nhi của thần, hạ sát Việt vương, đây là sự thực rành rành. Khẩn cầu Thái hậu làm chủ cho lão thần. Khổng Nghi và Triệu Văn Lợi tự ý xông vào Dục Đức Đường, nếu vì lẽ đó mà phế đế, chẳng phải nực cười lắm sao? Hoàng hậu, im miệng. Mẫu hậu, ngươi còn điều gì muốn nói? Bất luận thế nào, Hoàng huynh sát đệ, lăng nhục đệ muội, đây là sự thực không thể chối cãi, tất cả im miệng hết cho ai ra. Thái hậu muốn phế bỏ đế vị của trẫm rồi, trường sinh bất lão dược sắp sửa thuộc về trẫm rồi, theo ý ai ra? Hoàng đế giết rất đúng, Triệu Văn Lợi đáng tội chết.
Mẫu hậu, chuyện gì mà chuyện dâng tiên quả? Các ngươi xem ai ra là kẻ khờ khạo sao? Khổng Nghi cớ sao lại xuất hiện tại Dục Đức Đường? Các ngươi còn rõ hơn cả ai ra. Dục Đức Đường là nơi thiên tử ngự tắm, không có chiếu chỉ, tuyệt đối không được bước vào. Ngươi lẽ nào lại không biết? Nhưng nhị cái gì? Việt Vương vốn là bảo đệ của bệ hạ, nhưng trước hết hắn vẫn là phận thần tử, không có chiếu chỉ mà tự tiện xông vào cấm cung, tội ấy đáng trảm. Mẫu hậu, ngươi chắc chắn không phế bỏ hoàng vị của trẫm sao? Thế này mà vẫn không phế. Lần này là do Triệu Văn Lợi, bọn chúng là kẻ có lỗi trước, ai ra không dám mạo hiểm làm điều trái với thiên hạ mà phế truất ngươi, nhưng ngươi hãy nhớ cho kỹ, đừng để ai ra nắm được nhược điểm của ngươi, bằng không, ai ra sẽ lập tức phế truất ngươi, chẳng phiền mẫu hậu phải nhắc nhở, trẫm đã rõ. Mẫu hậu quả thực nhìn trẫm không thuận mắt, chỉ là không ngờ lần này lại bị hoàng hậu ngầm hãm hại, nhưng cũng chẳng hề gì, chuyện này vẫn chưa kết thúc đâu. Thái hậu, đây là lời giải thích của người sao? Đây chính là lời hồi đáp của ai ra, thái hậu thiên vị như thế, không sợ khiến thiên hạ lạnh lòng sao? Nếu không cho lão phu một lời thỏa đáng, bách quan sẽ lập tức bãi triều đi nhậu. Ngươi dám bãi triều, ai ra sẽ chu diệt ngươi. Lão phu là bậc đại nho thiên hạ, thủ lĩnh của trốn sĩ lâm, nữ nhi của lão phu Thanh Bạch bị vấy bẩn, nay nếu lại bị sát hại, tất sẽ làm nguội lạnh lòng sĩ tử khắp thiên hạ. Đại Hoa ta e rằng sẽ diệt vong. Ngươi nói nếu trẫm giết ngươi, Đại Hoa sẽ diệt vong sao? Gia phụ vốn là bậc tông sư của giới sĩ lâm, nếu người hạ sát phụ thân ta, sĩ tử thiên hạ ắt sẽ phẫn nộ khôn cùng, nảy sinh lòng oán hận với hoàng thất. Đại Hoa khi ấy há chẳng phải sẽ diệt vong sao? Hoàng huynh, lão sư vốn là trụ thạch của triều đình, lại là bậc đại đức hồng nho trong thiên hạ, nếu ông ấy bị sát hại, hậu quả này liệu ngươi có gánh vác nổi chăng? Muốn giết lão phu ư? Trừ phi tên hôn quân ngươi không còn muốn giữ lấy Giang Sơn này nữa. Hoàng thượng, xin hãy hạ kiếm xuống. Nếu trẫm nói không thì sao? Quyết không hạ. Ngươi chém đi, lão phu xem ngươi có bao nhiêu gan dạ. Ngươi dám chăng? Chỉ là hư trương thanh thế, bảo ngươi giết ngươi cũng chẳng dám đâu. Phụ thân. Như ngươi mong muốn. Phụ thân. Phụ thân, lão phu là đại nho trong thiên hạ. Ngươi lại thực sự dám sát hại ta? Trẫm là thiên tử Đại Hoa, há để kẻ khác uy hiếp, dẫu cho vong quốc cũng chẳng hề khiếp nhược. Phụ thân. Hoàng huynh, lão sư là bậc hồng nho thiên hạ, là thủ lĩnh của trốn sĩ lâm, ngươi lại tàn nhẫn sát hại ông ấy, là muốn Giang Sơn xã tắc này sụp đổ hay sao? Sao ngươi lại hành động như vậy? Tích Khổng Lâm, sĩ tử thiên hạ chẳng những sẽ phỉ nhổ ngươi, mà còn khiến họ ly tâm ly đức với hoàng thất. Ngươi vô pháp vô thiên đến nhường này, chẳng lẽ không sợ ai ra phế truất ngươi sao? Thiên tử Đại Hoa thà đứng mà chết, kích không quỳ mà sống. Giống, thật quá giống. Truyền lệnh cho chúng, bách quan nhược bằng dám bãi triều, tất tiên chu di thừa tướng. Vâng. Bệ hạ, ngươi đối đãi với họ như vậy, ngươi hãy nhớ kỹ. Sĩ thân dùng được nhưng chẳng thể tin. Thiên tử Đại Hoa tuyệt không thỏa hiệp với sĩ thân, thà rằng đứng mà chết cũng quyết không quỳ gối mà sống. Thái hậu, bệ hạ hôn dung vô đạo, tàn nhẫn hiếu sát, hành vi như thế chúng thần không phục, thỉnh Thái hậu phế đế, bằng không chúng thần nguyện bãi triều. Đã tự dâng cái cớ này đến tay trẫm, vậy thì cứ việc làm loạn thêm đi, kẻ nào dám bãi triều cũng sẽ lấy đầu kẻ đó. Bệ hạ, lẽ nào người định giết sạch văn võ đại thần trong triều hay sao? Giết sạch quần thần thì trẫm không làm được, nhưng lấy mạng ngươi thì vẫn có thể. Ngươi, đồ hôn quân vô đạo. Còn ai muốn bãi triều nữa, bước ra đây cho trẫm. Tên bạo quân nhà ngươi, chúng ta quyết không. Còn ai nữa, tất cả bước ra đây cho trẫm. Hoàng đế, con lại hiếu sát đến nhường này sao? Con, Thái hậu nếu đã không phục, trẫm sẽ ở dưỡng tâm điện đợi ý chỉ. Bãi giá. Cầu xin Thái hậu làm chủ cho gia phụ. Mẫu hậu, hoàng huynh tàn nhẫn hiếu sát, tất sẽ khiến thiên hạ phẫn nộ, lòng dân sục sôi. Xin mẫu hậu, vì Giang Sơn xã tắc Đại Hoa. Khẩn cầu Thái hậu, vì Giang Sơn xã tắc Đại Hoa. Các ngươi muốn làm gì? Khẩn cầu mẫu hậu phế đế. Cứ tiếp diễn thế này, thiên hạ tất loạn. Giang Sơn xã tắc Đại Hoa ta khó lòng giữ vững. Khẩn cầu Thái hậu phế đế, lập tân quân.
Thái hậu, bệ hạ chẳng màng đến cơ nghiệp tổ tông, một mực đòi xử trảm gia phụ, nếu không phế đế, e rằng khó lòng yên ổn. Các ngươi tưởng ai ra không muốn sao? Cớ sự thế nào? Khổng Lâm cậy phận tôi con mà bức ép quân thượng, hắn tội đáng muôn chết, nay ai ra lấy danh nghĩa gì để phế đế? Ngươi muốn ai ra phải gánh chịu tiếng như muôn đời sao? Thái hậu. U Lan, ngươi nói xem, đám văn quan kia có thể tin được chăng? Chắc là tin được, tiên đế khi xưa vẫn hằng tin tưởng họ. Thật thế ư? Mang hổ phù lại đây. Tiên đế, nếu người có linh thiêng, xin hãy chỉ bảo cho ai ra có nên phế đế hay không? Tuyên Ngụy Quốc công tử hổ vào kiến diện ai ra. Lẽ nào người không thể tạm thời nhẫn nhịn một chút sao? Ngươi bảo hoàng đế phải nhẫn nhịn, lời này của ngươi là thật sao? Đế vị của người vốn chẳng hề vững chãi, Tề Vương Triệu Thành vẫn luôn hổ thị đam đam, do ngó ngai vàng, hổ phù điều binh lại đang nằm trong tay Thái hậu. Dẫu là vậy, trẫm vẫn là quân vương. Đừng nói là Khổng Lâm, cho dù là Tề Vương, trẫm cũng nhất quyết phải lấy mạng hắn. Ngươi còn muốn giết cả Tề Vương? Ngươi còn muốn giết cả Tề Vương sao? Kẻ nào gan lớn dám dòm ngó đế vị, trẫm nhất định sẽ lấy mạng hắn. Tề Vương cũng lại như thế. Hôm nay ngươi hạ sát Khổng Lâm, ngày mai Thái hậu tất sẽ tại Thái Cực Điện ban chỉ phế truất hoàng đế. Thứ trẫm cần chính là phế đế, chẳng phế đế, sao trẫm có thể trở thành chân mệnh thiên tử thực thụ? Phế đế thì đã làm sao? Cùng lắm thì trẫm sẽ thân chinh đoạt lại ngôi báu. Thân phụ ta vốn là ngũ quân tả đô đốc, chứ chẳng phải kinh vệ đô chỉ huy sứ, nhưng thiếu đi hổ phù, phụ thân chẳng thể điều động binh mã. Thôi được rồi, ngươi cứ việc an tâm, ta sao có thể yên tâm cho được? Ngày mà bị phế truất chúng ta thảy đều tan thành mây khói. Vậy ngày mai, ngươi có hứng thú tới điện Thái Cực xem một vở kịch hay chăng? Thừa tướng đại nhân. Tề Vương điện hạ thật khiến lão thần khó lòng gánh nổi. Mong mời ngồi. Hôm nay bệ hạ giết Khổng Lâm, chẳng hay việc này, thừa tướng có tường tận chăng? Khổng Lâm ngông cuồng vô lễ, nhục mạ bệ hạ là hôn quân, tội đáng muôn chết. Gia phụ vốn là bậc đại nho trong thiên hạ, nay người bị sát hại, thừa tướng lẽ nào không chút cảm khái thỏ chết cáo buồn sao? Nhưng Khổng Lâm vốn là thủ lĩnh Tề đảng, còn bản tướng lại thuộc Đông Lâm đảng. Khổng Lâm thắt xuống, biết đâu thế lực Đông Lâm đảng sẽ càng thêm lớn mạnh. Trốn triều đường hiện nay, Tề đảng, Đông Lâm đảng và Sở đảng đang thế chân vạc, e rằng Thái hậu sẽ không phá vỡ cục diện cân bằng này. Vậy Tề Vương điện hạ tìm bản tướng có việc chi? Thỉnh thừa tướng trợ giúp bản vương đăng cơ. Dựa vào lẽ gì? Nếu giúp bản vương đăng cơ, một nửa chức vị trong lục bộ cùng chức tham chính chi sự đều giao cho Đông Lâm đảng. Sư phó của Tề Vương điện hạ là Khổng Lâm, một bậc đại hồng nho trong thiên hạ. Liệu người có trọng dụng Đông Lâm đảng vốn là nơi sĩ thương hợp lưu? Bản vương đăng cơ cần có tài lực lương thảo để ổn định thiên hạ. Hiện nay chỉ có vùng Giang Nam là tiền lương sung túc. Được, ngày mai bản tướng sẽ cùng Tề đảng hợp lực bức cung. Bệ hạ giá đáo, bách quan cung nghênh. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Nhĩ đảng kiến quân bất bái, là muốn mưu phản sao? Hoàng huynh, bản vương thỉnh hoàng huynh thoái vị. Tề Vương, ngươi đây là mưu nghịch. Nghịch thần tặc tử, nhĩ đảng loạn thần tặc tử, muốn tìm cái chết sao? Từ bao giờ hoàng hậu có thể bước vào Thái Cực Điện rồi? Bách quan triều đình sẽ không còn nghe theo ý chỉ của bệ hạ nữa. Nhược bằng bệ hạ thoái vị ngay lúc này, vẫn còn giữ được chút thể diện. Ngươi Tôn Tường, ngươi đến thật đúng lúc, đợi đến khi mẫu hậu giá lâm, bấy nhiêu người phản đối như vậy, lẽ nào người lại không phế đế? Thừa tướng, từ khi nào ông đã cùng hội cùng thuyền với Tề Vương? Bệ hạ hôn quân vô đạo, không xứng làm bậc quân chủ. Vì đại nghiệp Giang Sơn đại hòa, thần đương nhiên phải phó tá Tề Vương. Phó tá Tề Vương, cẩn thận kẻo chuốc lấy kết cục táng mạng. Hoàng huynh,
Nay trăm quan trong triều đã không còn, tuân theo chỉ dụ của hoàng huynh, ngươi không uy hiếp được thừa tướng đâu. Lũ loạn thần tặc tử các ngươi lại không sợ phải gánh lấy tiếng xấu muôn đời hạ thần bức quân sao? Cũng là vì lo nghĩ cho Giang Sơn xã tắc của Đại Hoa ta, sử sách sau này cũng sẽ chỉ ghi lại nghĩa cử ưu quốc ưu dân của thần. Lấy đâu ra tiếng xấu? Tốt, tốt lắm. Các ngươi kẻ trước người sau đều muốn mưu nghịch cả rồi sao? Người đâu? Mau bắt lũ loạn thần tặc tử này cho trẫm chảm. Ai ra xem ai dám. Hoàng thượng định làm gì đây? Rốt cuộc cũng đến rồi, vở kịch hay đã khai màn. Mẫu hậu, người lại muốn trẫm phải nói gì đây? Mẫu hậu, hoàng huynh tàn nhẫn bạo ngược, bản tính hiếu sát, xin mẫu hậu sớm ngày hạ chỉ. Khởi bẩm thái hậu, bệ hạ phóng đãng vô đạo, vô dung vô năng, nếu không phế truất người, thì Giang Sơn xã tắc Đại Hoa ta nguy khốn mất. Thần khẩn cầu thái hậu hạ chỉ, phế truất hoàng đế, lập lại tân quân. Các ngươi mở miệng là trung quân ái quốc, lòng chung của các ngươi chính là thế này sao? Lũ loạn thần tặc tử, tội đáng chu di, câm miệng. Hoàng thượng, ngươi không có gì muốn nói sao? Muốn phế trẫm thì hãy mau tay lên, nói lời thừa thãi làm chi? Mẫu hậu muốn trẫm phải nói gì đây? Hãy tạ lỗi với bách quan. Tạ lỗi. Hôm nay, hoặc là phế bỏ trẫm, hoặc là trẫm sẽ lấy đầu tất cả bọn chúng. Bệ hạ lẽ nào còn muốn chém cả trời xanh? Đây là huyết thư của vạn sĩ tử trốn kinh kỳ, khẩn cầu thái hậu phế đế, lập vị tân quân. Hỗn xược, kẻ nào cho phép các ngươi tới Thái Cực Điện? Dĩ nhiên là bổn vương cho phép. Tề vương chẳng qua cũng chỉ là thân vương, lấy tư cách gì mà dẫn bọn chúng vào Thái Cực Điện? Câm miệng. Thái hậu, vạn dân huyết thư ảnh hưởng vô cùng to lớn, nhưng bằng không phế đế, sĩ tử Giang Nam ắt sẽ đồng loạt hưởng ứng. Khi ấy, Đại Hoa ta sẽ lâm nguy mất. Thái hậu, Khổng đại nhân dù có mang tội cũng chưa đến mức phải chịu tội chết, vậy mà bệ hạ lại nhẫn tâm sát hại ông ấy như thế, học trò không phục. Bệ hạ phóng đãng vô đạo, hôn quân vô năng, sao có thể làm minh quân cho được? Hôm nay chúng thần tới đây, thay mặt sĩ tử thiên hạ hướng lên Thái hậu thỉnh nguyện, khẩn cầu Thái hậu phế đế, lập tân quân. Nhưng bằng Thái hậu không chuẩn tấu, chúng thần sẽ liên kết với sĩ tử trong thiên hạ, hướng về Thái hậu mà thỉnh nguyện. Sĩ tử thỉnh nguyện, bách quan bức cung. Vì để ổn định triều đình và thiên hạ, Thái hậu chỉ còn cách thuận theo yêu cầu của bọn họ. Trẫm muốn bọn chúng thảy đều phải chết, có được phần thưởng từ hệ thống, còn ai có thể là đối thủ của trẫm? Mẫu hậu, nay bách quan bức cung, sĩ tử thỉnh nguyện, nhưng bằng không tọa ý chúng, e rằng Đại Hoa sẽ vong quốc vậy. Khẩn xin mẫu hậu lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng, phế bỏ đế vị, lập lại tân quân. Hoàng thượng, con vốn do tiên đế xác lập, ai ra chẳng muốn làm trái ý người. Con hãy tự mình thoái vị đi. Đại Hoa ta chỉ có quân vương băng hà, chứ không có hạng nhu nhược thoái vị. Mẫu hậu đã cho ngươi chút thể diện, ta khuyên ngươi nên tự mình giữ lấy tôn nghiêm. Nhưng bằng trẫm chẳng cần thể diện thì sao? Vậy thì chớ trách chúng ta ép ngươi rời khỏi ngai vàng. Ngươi không sợ trẫm chém đầu ngươi sao? Bệ hạ e là chưa rõ thân phận của kẻ hèn này rồi, muốn so bì thân phận với trẫm, ngươi cũng xứng sao? Vị này chính là sĩ tử đến từ Giang Nam. Sĩ tử Giang Nam? Chẳng lẽ sĩ tử Giang Nam thì đã sao? Trẫm vẫn sẽ giết. Bệ hạ, vạn lần không nên khắp thiên hạ này còn có kẻ nào mà trẫm không thể giết sao? Họ chính là những bậc thân sĩ vùng Giang Nam, nếu giết bọn họ, Giang Nam sẽ không bao giờ quy thuận triều đình nữa, cung ứng ngân tài lương mễ. Nay Tây Bắc dân loạn khắp nơi, Trung Nguyên lại gặp nạn hồng thủy, chỉ còn vùng Giang Nam là có thể cung ứng tiền lương, nhưng bằng thiếu hụt tiền lương, chẳng quá 3 tháng, quốc gia tất sẽ diệt vong. Hoàng hậu có chắc chắn chăng? Quả thực chắc chắn, xem ra hoàng hậu đã rõ. Nếu hôm nay Thái hậu không phế đế, chúng thần lập tức ngừng cung ứng tiền lương cho triều đình. Tề vương cũng là cốt nhục của Thái hậu, lập người làm đế, khó đến vậy sao? Tiếc Khổng Lâm, khiến sĩ tử thiên hạ phẫn nộ sục sôi. Đây chính là điều ngươi mong muốn sao? Khổng Lâm khinh nhờn quân uy, trẫm có gì mà không thể sát? Sự đã đến nước này, bệ hạ vẫn chưa biết hối cải. Thỉnh Thái hậu thuận theo lòng dân. Hoàng đế, ngươi thật hôn quân vô đạo, đắm chìm tử sắc, tàn nhẫn bạo ngược, sát nhân thành tính, ngươi có biết tội chăng? Dẫu có phế đế, trẫm vẫn là thiên tử Đại Hoa. Cuối cùng cũng định phế truất trẫm rồi. Ai ra hôm nay thay mặt tiên đế
Phế truất. Hãy khoan. Thái hậu nếu dám phế đế, chớ trách huân quý chúng thần phạm thượng. Chớ trách chúng thần phạm thượng. Chớ trách chúng thần phạm thượng. Các ngươi muốn tạo phản sao? Từ Hổ, ngươi gan dám đâm sau lưng trẫm. Thái hậu là sinh mẫu của bệ hạ, điều đó không sai, nhưng bệ hạ là quân, kẻ khác đều là thần, lấy thân phận bề tôi mà phế bỏ quân vương, chẳng khác nào mưu phản. Nếu không phế đế, Đại Hoa ắt sẽ vong quốc, như đằng lẽ nào không hiểu. Tề vương đăng cơ, mới thực là ngày tàn. Hôm nay Thái hậu nếu quả thực dám phế đế, thì chớ trách chúng thần vô lễ. Nếu ai ra sắc phong Nhiếp Chính Vương thì sao? Sắc phong Nhiếp Chính Vương, chỉ cần không phế đế, hết thảy đều được. Từ Hổ, ngươi không có hổ phù điều binh, mà cũng dám bức bách mẫu hậu sao? Thần quả thực không có hổ phù, nhưng tướng lĩnh trong quân, thống lĩnh quân đội đều là cựu bộ của các bậc huân quý. Tề vương quả thật muốn thử sức sao? Ngươi sách phong Nhiếp Chính Vương, vậy trẫm làm sao hoàn thành trọng trách đây? Tướng lĩnh trong quân đa phần là tâm phúc của các bậc huân quý, nếu chọc giận bọn họ, e là sẽ sinh biến lớn, để Tề vương nắm quyền cũng có thể chấp thuận. Khởi bẩm Thái hậu, thần thiết nghĩ có thể chấp thuận. Được. Ai ra sẽ sách phong Nhiếp Chính Vương? Hôn quân, chờ đến khi ngươi trở thành kẻ khôi lỗi, ta nhất định phải giết ngươi, báo thù cho phụ thân. Không được. Trẫm không chuẩn tấu việc sắc phong Nhiếp Chính Vương. Đây là thượng sách lúc này, chỉ cần người vẫn tại vị, chúng ta ắt còn cơ hội. Trẫm thà chết chứ quyết không chịu nhục. Hoàng huynh, chuyện này e là không theo ý huynh được đâu. Ngươi có tin trẫm sẽ lấy mạng ngươi ngay tức khắc không? Hoàng đế, con hãy nói cho ai ra hay. Trăm quan bãi triều, sĩ tử bức cung, thì phải định liệu thế nào đây? Nhược bằng không thể giải quyết được sự vụ, chi bằng trừ khử kẻ đã khơi mào sự vụ ấy. Hạ e là chưa nghe rõ, sau lưng chúng thần chính là sĩ thân Giang Nam, trẫm giết chính là hạng sĩ thân Giang Nam các ngươi. Trẫm không tin sau khi hạ sát chúng, mẫu hậu vẫn không chịu phế bỏ trẫm. Giết chúng thần là đoạn tuyệt tiền lương của triều đình, chẳng đầy 3 tháng, quốc gia tất vong. Vậy thì cứ để vong quốc đi. Phận là quân vương, ngày sao có thể thốt ra lời vong quốc? Mẫu hậu, hoàng huynh không cam tâm thoái vị, chẳng phải vì quyến luyến hoàng vị đó sao? Giết sạch chúng, sẽ mất sạch tất thảy, nên hoàng huynh không dám hạ thủ đâu. Giết. Hà tất phải làm khó quân sĩ, nếu thật sự có gan, sao không tự mình ra tay? Bệ hạ, người không dọa được bọn họ đâu. Kẻ nào muốn sắc phong Nhiếp Chính Vương, chút thủ đoạn bọn này không dọa được ta đâu. Ngươi không dám giết. Ngươi dám giết ta sao? Còn ai muốn sắc phong Nhiếp Chính Vương nữa không? Ngươi thật tàn nhẫn bạo ngược. Kẻ nào nghịch ý, chết. Ngươi, đồ hôn quân nhà ngươi. Còn ai nữa? Ngươi dám hạ thủ sao? Thuận ta tất hưng, nghịch ta tất tử. Ngươi thật tàn nhẫn bạo ngược. Ngươi hiếu sát đến nhường này, là muốn ép sĩ phu thiên hạ mưu phản sao? Nó thật sự là Dục Nhi sao? Mẫu hậu, hoàng huynh bản tính hiếu sát, xin mẫu hậu lập tức phế đế, bằng không, Giang Sơn Đại Hoa ta, xã tắc khó lòng bảo toàn, bọn họ có tội tình chi, mà lại bị bệ hạ nhẫn tâm sát hại. Bất tuân triều đình, xã tắc lâm nguy, đại hạ tương khuynh. Khẩn cầu Thái hậu tức khắc phế đế. Khẩn cầu Thái hậu tức khắc phế đế. Khẩn cầu Thái hậu tức khắc phế đế. Sắc phong Nhiếp Chính Vương, dẫu cho đại quyền đã mất, nhưng dẫu sao vẫn còn cơ hội. Sao ngươi lại không nghe? Trẫm tha đứng mà chết, chứ quyết không quỳ mà sống. 4 kẻ này chết chẳng đáng tiếc, nhưng nếu thiếu hụt ngân lương, khởi bẩm bệ hạ, e rằng đại quân khó lòng điều động. Sát hại sĩ tử Giang Nam, đắc tội hào thân Giang Nam, tiền lương triều đình bị cắt đứt, Đại Hoa ta ắt sẽ diệt vong. Nếu đã vong quốc,
Trẫm sẽ đồ sát hào thân thiên hạ để tuẫn táng theo cùng, không còn cơ hội nữa đâu. Ai ra hiện đang sắc phong nhiếp chính vương. Mẫu hậu muốn thử xem lưỡi đao của trẫm có sắc bén hay không sao? Ngươi đang làm gì vậy? Bà ấy là thái hậu. Thái hậu thì đã sao? Kẻ nào dám uy hiếp trẫm đều phải chết. Có điều bất ổn, mẫu hậu lẽ ra phải lôi đình thịnh nộ, sao người lại chẳng chút động tĩnh? Chẳng lẽ trẫm đã khiến người kinh hãi rồi sao? Hay là đám huân quý công thần đang bức cung, khiến người không dám nhắc lại chuyện phế đế nữa? Xem ra trẫm phải tìm cơ hội khác vậy. Hắn thật sự là Dục Nhi sao? Triệu Dục, ngươi thật là một tên hôn quân bất hiếu. Ngươi, hoàng thượng, ngươi định làm gì? Mẫu hậu, hãy giao ra hổ phù, trả lại quyền chính cho trẫm. 3 tháng sau chính là Tết Trung Thu, vạn bang triều hạ. Nếu như tại buổi vạn bang triều hạ, ngươi có thể khiến ai ra hài lòng, thì ai ra hoàn chính cho ngươi có giá gì? Mẫu hậu, ngươi nhất định không giao ra sao? Phải. Mẫu hậu, đừng ép trẫm phải động thủ. Khoan đã. U Lan. Mẫu hậu, tuyệt đối không thể giao hổ phù cho hắn. Tề vương, lẽ nào ngay cả an nguy của thái hậu mà ngài cũng không màng tới sao? Hổ phù này có thể điều động 15 vạn đại quân kinh doanh. Mẫu hậu, thứ trẫm muốn là loại có thể điều động binh mã toàn thiên hạ. Chọn bộ 8 miếng hổ phù, nếu trong buổi vạn bang triều hạ khiến ai ra hài lòng, ai ra sẽ giao cho con, bằng không, dù có sát hại ai ra cũng đừng hòng toại nguyện. Mẫu hậu có đến 9 phần bất thường. Không được, trẫm không cam lòng chờ thêm 3 tháng nữa, nhất định phải tiếp tục gây chuyện. Lão thần Từ Hổ, tham kiến bệ hạ. Quốc công, bình thân. Tạ bệ hạ. Ngụy Quốc công, Khanh có biết trẫm triệu Khanh hôm nay là vì chuyện gì chăng? Bệ hạ triệu thần, ắt hẳn là vì chuyện ngân lượng lương thảo. Phải lắm. Đây chính là lý do vì sao ta cần đến hổ phù. Vậy người tìm phụ thân ta làm chi? Có phải cầm quân ra trận đâu? Tất nhiên là có ích rồi. Vị Ngụy Quốc công này ấy mà, việc này e rằng phi hắn bất khả. Ngươi hãy từ kinh doanh điều động 5 vạn tinh binh tiến về Hà Nam và Sơn Đông, cứ y theo chỉ thị mà hành sự. Bệ hạ dựa vào đâu mà quả quyết như vậy? Vả lại, chuyện này thật quá đỗi huyền hoặc. Ôi chao, ngươi cứ tuân chỉ mà làm là được. Vâng. Lão thần tuân chỉ. Người sai phụ thân thiếp đi làm việc gì vậy? Dĩ nhiên là để điều ông ta đi nơi khác, bằng không, lần sau e rằng ông ta lại ngầm hại trẫm. Nàng đừng bận tâm nữa. Mau, xuất cung cùng trẫm. Xuất cung định làm gì? Lát nữa ngươi khắc sẽ rõ. Đi thôi. Thái hậu sao có thể hành xử như vậy? Lẽ nào phụ thân ta cứ thế mà chết uổng sao? Lão sư sẽ không uổng mạng đâu. Tường đã bày sẵn diệu kế, chỉ đợi Triệu Dục xa lưới. Làm mưu kế gì? Ép Triệu Dục hạ sát Vu Đình Chiêu. Chỉ cần Vu Đình Chiêu mạng vong, toàn bộ Đông Lâm Đạp đều sẽ trở thành vây cánh cho ta. Vương gia, Bồ Lâm đã tới, truyền hắn vào. Vương gia, ngươi tới đây có việc gì? Chuyện mà ngài đã phán bảo, chỉ với 1 vạn lạng bạc trắng, e là không ổn cho lắm. Đây vốn là chuyện rơi đầu, phạm vào đại tội. Chỉ cần ngươi có thể khơi mào cuộc binh đao giữa Triệu Dục và bọn chúng, bổn vương sẽ ban thêm cho ngươi 3 vạn lạng nữa. Đa tạ vương gia. Kẻ đó là ai? Hắn ư? Hắn là người của Hồng Lô Tự. Hồng Lư Tự. Chuyện ngày hôm nay, chư vị nhìn nhận thế nào? Bệ hạ đã hạ sát trưởng tử của 4 nhà Chu, Vương, Tiền, Trịnh, 4 đại gia tộc này, quyết chẳng chịu để yên đâu. Ý của tướng gia thế nào? Nhưng bệ hạ đang nắm giữ 5 vạn đại quân kinh kỳ, nếu còn phò tá Tề Vương, e là đại họa sắp giáng xuống đầu rồi. Có đại quân mà thiếu lương thảo thì phòng có ích chi? Chẳng phải tướng gia đã hạ lệnh cho đám lương thương Giang Nam không được bán cho bệ hạ dù chỉ 1 hạt gạo đó sao? Huống hồ, một khi Tề Vương đăng cơ, thì Đông Lâm đảng ta sau này sẽ quyền khuynh triều dã, thế lực độc tôn. Vậy chúng ta hãy phò tá Tề Vương. Được. Bẩm tướng gia, chúng thần xin cáo lui trước.
Tướng gia làm vậy, chẳng lẽ không sợ họa sát thân sao? Chỉ khi Vu Đình Triệu và Thẩm Dương bỏ mạng, bản tướng mới có thể thực sự nắm trọn Đông Lâm Đảng, chứ không phải là một kẻ bù nhìn. Chỉ e bệ hạ nhìn thấu mưu đồ của tướng gia. Người, một kẻ hôn quân suốt ngày đắm chìm trong tửu sắc. Thôi vậy. Vu Đình Triệu, trẫm nghe nói chính ngươi đã lệnh cho đám lương thương không được bán lương thảo cho trẫm, có đúng chăng? Bệ hạ, bệ hạ, thần bị oan uổng quá. Oan uổng sao? Thảo dân tham kiến bệ hạ. Hoàng hậu nương nương, có phải hắn đã sai các ngươi không được bán lương thảo cho bệ hạ không? Chính là hắn. Các ngươi ngậm máu phun người, lão phu khi nào bảo các ngươi không được bán lương cho bệ hạ? Bệ hạ, thần bị hàm oan. Ngươi quả thực bị oan. Các ngươi chắc chắn là không còn lương thực sao? Thảo dân vạn lần không dám khi quân. Chảm. Có lương thực không? Bệ hạ, bệ hạ, là hộ bộ thượng thư Vu Đình Triệu ngăn cấm chúng thảo dân bán cho bệ hạ. Tạ bệ hạ, đã tin tưởng thần. Thái hậu đã cất công đến đây, sao còn chưa chịu hiện thân? Thái hậu. Hoàng đế, đêm hôm khuya khoắt, con đến Vu phủ làm chi? Dĩ nhiên là để lấy mạng lũ lương thương này. Lương thương can hệ đến triệu bách tính trong kinh thành, không thể giết. Nếu trẫm nhất quyết muốn giết thì sao? Lương thực trốn kinh kỳ đều do bọn họ vận chuyển từ Giang Nam về. Nếu giết sạch lương thương, số lương thực ấy biết cậy nhờ ai chuyển vận đây? Giết sạch bọn chúng, kinh thành ắt sẽ đại loạn. Đến lúc đó, mẫu hậu há lại không phế truất trẫm? Nay Từ Hổ chẳng còn ở tại kinh thành nữa. Đám thương gia lương thực này không tuân mệnh bệ hạ, mà lại nhất nhất nghe lệnh Vu Đình Triệu, há chẳng đáng tội chết sao? Bệ hạ, Thái hậu, thần xin thề tuyệt đối chưa từng làm việc này. Thái hậu, thảo dân là bị ép buộc, xin Thái hậu minh xét cho. Vu Đình Triệu, sự đã đến nước này, ngươi còn muốn giảo biện sao? Vu Đình Triệu chính là thủ lĩnh thực sự của Đông Lâm Đảng, chỉ cần hắn chết đi, ta có thể thực sự nắm trọn Đông Lâm Đảng trong tay. Vu Đình Triệu khinh nhờn thiên uy, không giết kẻ này, khó lòng chấn hưng thiên uy. Các người, tên thương buôn này to gan lớn mật, dám vu khống đại thần, đúng là tự tìm đường chết. Người đâu? Khai đao. Khoan đã, bệ hạ. Vu Đình Triệu khinh nhờn thiên uy, nếu không xử trảm, sao có thể giữ vững uy nghiêm của thiên tử? Đã có bậc thang, sao không thuận thế mà xuống? Trảm Vu Đình Triệu, chẳng phải vẹn cả đôi đường sao? Hoàng thượng, liệu ngài có gánh vác nổi chăng trách nhiệm về việc kinh thành thiếu hụt lương thảo chăng? Trẫm cứ hạ sát đấy, mẫu hậu có thể làm gì được trẫm? Ngươi, bệ hạ lạm sát kẻ vô tội, xin Thái hậu chủ trì công đạo. Ngươi thật bạo ngược vô đạo. Bạo ngược vô đạo thì đã làm sao? Mẫu hậu lẽ nào muốn phế truất trẫm sao? Tới đây, phế truất trẫm đi. Ngươi có tin chăng? Ai ra lập tức phế truất ngươi? Đừng chỉ nói suông như vậy. Mẫu hậu, nếu người có bản lĩnh, cứ việc phế bỏ trẫm đi ngay bây giờ. Lập tức, tức khắc. Thái hậu nếu chỉ vì mấy kẻ thương cổ mà muốn phế truất hoàng đế, thì uy nghiêm thiên tử đại hoa ta còn đặt ở đâu? Từ Đình Giao, ngươi lại can dự vào sao? Mẫu hậu, chẳng phải người muốn phế bỏ trẫm sao? Mau hạ ý chỉ đi, trẫm đang đợi đây. Ngươi, chúng ta đi. Ta không tin. Chỉ bằng tên hôn quân đó mà có thể xoay chuyển cục diện sao? Điện hạ, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thừa tướng sai quân buôn lương báo cho Triệu Dục rằng chính Vu Đình Triệu đã ngăn cấm bọn họ bán lương, chỉ cần Triệu Dục hạ sát Vu Đình Triệu, Giang Nam tất loạn. Lời đồn đại, Tôn Tường chỉ là con rối của Đông Lâm Đảng, hóa ra là thật. Vu gia vốn là danh gia vọng tộc bậc nhất Giang Nam, sức hiệu Triệu còn trên cả Tôn Tường. Hắn mới chính là thủ lĩnh thực sự của Đông Lâm Đảng. Nhược bằng bệ hạ xử tử Vu Đình Triệu, Giang Nam ắt sẽ đại loạn. Khi ấy, Thái hậu vì đại cục Giang Sơn xã tắc chắc chắn sẽ lập tân quân. Quả đúng là như thế, tiếc thay lại bị tên hôn quân kia làm đảo lộn đại cục. Điện hạ, vậy huyết hải thâm thù của phụ thân thiếp chẳng lẽ không còn cách nào báo được sao? Bản vương vẫn còn một diệu kế. Nàng hãy đến bên cạnh hắn, âm thầm ẩn mình chờ thời. Chuyện này, liệu hắn có chịu tin tưởng thiếp chăng? Hoàng huynh của ta vốn là kẻ đắm chìm trong tửu sắc, chỉ cần nàng chịu dấn thân, đợi đến ngày bản vương đăng cơ xưng đế, ngôi vị hoàng hậu nhất định vẫn thuộc về nàng.
Thiếp nguyện đi. Từ Đình Giao, tên nghịch tặc mang tâm phản cốt này, hết lần này đến lần khác dám đâm sau lưng ta. Chẳng lẽ định ngay dịp Trung Thu, lúc vạn bang triều cống mà lại hành xử trái nghịch? Khởi bẩm bệ hạ, Khổng Nghi cầu kiến. Nàng ta. Truyền nàng vào. Tuân chỉ. Ngươi đến đây có việc gì? Tề Vương dòm ngó hoàng vị, sớm muộn cũng táng mạng, thần nữ muốn được sống, cầu xin bệ hạ rủ lòng thương xót. E rằng là đến làm gian tế, nhưng cũng có thể lợi dụng một phen. Ngươi nghĩ trẫm sẽ dung thứ cho ngươi sao? Đêm nay, Tề Vương muốn bệ hạ xử tử Vu Đình Triệu. Vu Đình Triệu vốn là nhân vật cốt cán của Đông Lâm Đảng. Hạ sát hắn rồi, Đông Lâm Đảng mới có thể danh chính ngôn thuận phò tá Tề Vương. Giết nhầm người rồi. Nếu giết Vu Đình Triệu, Giang Nam tất loạn, mẫu hậu chắc chắn sẽ phế truất trẫm. Bệ hạ gan to bằng trời, dám uy hiếp trẫm, chẳng phải Thẩm Dương kia cũng là nòng cốt của Đông Lâm Đảng sao? Trẫm sẽ lấy mạng hắn, để xem đám người Đông Lâm Đảng kia rốt cuộc có phò tá Tề Vương hay không. Cũng may bệ hạ anh minh, minh sát thu hào, bằng không lão gia đã khó lòng giữ được mạng già. Tên nghịch tặc Tôn Tường kia dám mưu hại lão phu hòng thâu tóm Đông Lâm Đảng. Lão gia, vậy chuyện phò tá Tề Vương nên định liệu thế nào? Triệu Thành và Tôn Tường vốn đã sớm cấu kết với nhau, Tôn Tường đã chọn phò tá Tề Vương, thì lão phu tất sẽ tận trung với bệ hạ. Còn về Giang Nam, tứ đại gia tộc Chu, Tiền, Vương, Trịnh, hãy truyền đạt ý chỉ của lão phu xuống dưới. Nhi tử mất rồi ắt có thể sinh thêm, nhiều bằng tự mình chuốc lấy diệt vong, chẳng thể oán trách kẻ khác. Ngày mai lão nô sẽ mật hành hồi quy Giang Nam. Thôi được, chuẩn bị kiệu, lão phu còn phải tiến cung. Tin chắc bệ hạ vẫn đang đợi chờ lão phu. Lui ra đi. Nàng ta cớ sao lại tới đây? Đến để quy thuận thôi, e là đã bị trẫm dọa cho kinh hồn bạt vía rồi. Khổng Nghi này quả thực không đơn giản, tâm tư vô cùng thâm trầm, trẫm đã tường. Và lại, làm sao ngươi hay biết, đêm nay Thái hậu sẽ đến phủ Vu Đình Triệu. Tề Vương kia vốn dòm ngó hoàng vị, nhất cử nhất động của trẫm đều bị hắn giám sát chặt chẽ, hắn tự nhiên sẽ bẩm báo lại với mẫu hậu. Chỉ tiếc rằng mối nguy khốn trước mắt vẫn chưa thể hóa giải. Ông, ngươi có tin chăng, ngay trong đêm nay, Vu Đình Triệu sẽ tức tốc vào cung diện kiến trẫm? Vu Đình Triệu chính là thủ lĩnh đích thực của Đông Lâm Đảng, huống hồ hắn còn đại diện cho lợi ích của sĩ thân Giang Nam, lẽ nào hắn lại tìm đến ngài sao? Chuyện này ắt hẳn là tới để quy thuận rồi. Vậy thì ngươi đã lự rồi, hắn chẳng có lý do gì để tới cả. Khởi bẩm bệ hạ, hộ bộ thượng thư Vu đại nhân cầu kiến. Quả nhiên đã tới. Truyền hắn vào đi. Tuân chỉ. Trẫm nói chẳng sai chứ? Vu Đình Triệu này, đêm nay ắt hẳn hắn sẽ tới xin quy phục. Hiện thời ngài có thể bị phế truất bất cứ lúc nào, e rằng không phải tới để quy thuận mà là tìm ngài để thương nghị đại sự khác. Ngươi đã từng nghe qua câu này chưa? Lời gì? Phong ba càng lớn, giá cá càng cao, hiểm nguy và cơ hội luôn song hành. Đây cũng chính là cơ hội của trẫm. Sao hắn lại có thể mạo hiểm đến nhường này? Tội thần Vu Đình Triệu khấu kiến Ngô Hoàng. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Tội thần, Vu Ái Khanh chẳng phải là giường cột của đại hoa ta sao? Kẻ tội thần này không dám đương. Thần có tội. Hắn thật sự là bệ hạ sao? Bệ hạ từ khi nào lại có tâm trí nhường này? Trẫm nghe nói Thông Châu chuyển vận sứ Thẩm Dương là giường cột cốt cán của Đông Lâm Đảng. Bẩm phải. Thẩm gia nắm giữ huyết mạch đường thủy, phần lớn lương mễ, vải vóc trong kinh thành đều do Thẩm gia vận chuyển. Trẫm muốn giết Thẩm Dương. Bệ hạ, vạn lần không thể. Trước đây tiên đế đã tinh giản nhân lực, thuyền bè của Tào Vận nha môn, rồi giao phó việc Tào Vận cho Thẩm gia. Nếu ngươi giết Thẩm Dương, Thẩm gia tất sẽ lôi đình phẫn nộ. Thẩm gia phẫn nộ thì đã sao? Chẳng lẽ Vận Hà này sẽ đình trệ? Thẩm gia nổi giận, Vận Hà đình trệ, Điền Phú cùng Thuế Ngân đều chẳng thể vận chuyển về kinh sư. Trẫm không thể cam lòng để việc Tào Vận nằm trong tay một thế gia đại tộc, nhược bằng kinh thành tê liệt. Thái hậu tất sẽ phế bỏ đế vị của ngài. Bệ hạ có thể điều chuyển Thẩm Dương sang nơi khác, để bạt kẻ khác làm chuyển vận sứ, rồi sau đó hãy từ từ mưu tính. Trẫm không phải đang thương nghị với Khanh, mà là đang hạ chỉ. Đợi sau khi trẫm xử tử Thẩm Dương, Khanh cùng bách quan hãy hướng Thái hậu thỉnh nguyện, phế bỏ đế vị của trẫm. Vu đại nhân, đêm nay tìm ta tới đây có việc chi? Bệ hạ muốn lấy mạng ngươi hả? Sao cơ? Lại đây, lại đây.
Việc Tào Vận của Thẩm gia ngươi đã uy hiếp đến bệ hạ. Ngươi nghĩ mình còn đường sống sao? Năm xưa, chính tiên đế đã giao phó Tào Vận cho Thẩm gia ta. Bệ hạ dựa vào đâu mà đòi giết ta? Chỉ dựa vào việc ngươi giữ thực lực uy hiếp thiên tử. Hắn dám động đến ta, Tào Vận ắt sẽ đình trệ. Tào Vận đình trệ, Thẩm gia ngươi ắt phải diệt vong. Diệt Thẩm gia ta, Giang Nam ắt sẽ tạo phản. Ngươi có biết Ngụy Quốc Công đã dẫn 5 vạn đại quân Nam Hạ rồi không? Mục tiêu chính là Giang Nam này. Đã rõ chưa? Chuyện này, Vu đại nhân, việc này ngài nhất định phải cứu ta. Nào nào, mời ngồi, mời ngồi. Bệ hạ muốn sau khi ngài tạ thế, ta sẽ liên kết bách quan bức cung, thỉnh cầu Thái hậu phế đế. Chuyện này, chẳng lẽ bệ hạ đã mất trí rồi sao? Không đúng, lời này vốn là để nói cho ngài nghe. Phải, chính là như thế. Ý của bệ hạ chính là muốn ngài đích thân giao ra quyền Tào Vận. Nếu ngài không giao, thì... Vu đại nhân, vậy lão phu phải làm sao đây? Ngày mai hãy tới trước mặt bệ hạ phụ kinh thỉnh tội, giao nộp toàn bộ quyền Tào Vận, sau đó một lòng tận trung với bệ hạ. Việc này, hay là tìm Tôn Tường để bàn bạc việc này? Tôn Tường ư? Tôn Tường vốn muốn dồn lão phu vào chỗ chết, ta cùng hắn đã sớm đoạn tuyệt rồi. Chẳng lẽ hắn thực lòng nói cho ngươi hay? Con người ta có sống mới mong hưởng lạc, nhắm mắt xuôi tay rồi, vạn sự đều là hư không. Ngày mai ta sẽ vào cung diện kiến bệ hạ. Ngụy Quốc Công thống lĩnh 5 vạn đại quân đang tiến quân về phương Nam, chẳng quá vài ngày nữa sẽ tới địa giới Hà Nam. Đêm qua Vu Đình Triệu đã vào cung yết kiến bệ hạ. Quả đúng như vậy, Vu Đình Triệu đã ở lại dưỡng tâm điện rất lâu, vừa lôi kéo chia rẽ, vừa quyết đoán sát phạt. Quả là một bậc đế vương thực thụ. Ai ra chính là Thái hậu của Đại Hoa. Khởi bẩm Thái hậu, Tề Vương, Thừa tướng cùng Khổng Nhi cầu kiến, truyền bọn họ vào đi. Nhi thần, thần nữ, lão thần, bái kiến Thái hậu. Các người tìm ai ra có việc gì? Mẫu hậu, Nhi thần nhận được tin báo, Hoàng huynh đã phái người bắt giữ Thẩm Dương, định xử tử hắn. Cái gì? Ngài thực sự muốn giết Thẩm Dương sao? Ngươi nghĩ trẫm đang nói đùa sao? Giết Thẩm Dương, Tào Vận đình trệ, mẫu hậu tất sẽ phế truất trẫm, nhận lấy phần thưởng hệ thống, tái thiết lại Đại Hoa, vĩnh tọa đế vị. Ngươi đang trêu đùa ai ra đó sao? Bệ hạ không thể sát hại Thẩm Dương, trẫm nói, nếu trẫm không nghe thì sao? Mẫu hậu, bệ hạ cũng muốn thu hồi quyền Tào Vận. Tào Vận vốn là căn cơ lập nghiệp của Thẩm gia. Muốn thu hồi Tào Vận, trừ phi khiến Thẩm gia diệt môn. Mẫu hậu, lương thực gấm vóc trốn kinh kỳ, thuế Tào Vận của triều đình, thảy đều cậy nhờ Thẩm gia điều phối, nhưng bằng Thẩm gia bị diệt, kinh thành e rằng sẽ rơi vào cảnh đình trệ. Hoàng đế, chớ để ai ra phải nhắc lại lần thứ 3. Vạn lần chớ nên đối đầu trực diện với Thái hậu. Thái hậu, trẫm cũng chẳng muốn nhắc lại lần thứ 3. Thẩm gia không chỉ nắm giữ thuyền bè, thủy thủ, mà còn có hơn 10 vạn dân trải đang lênh đênh mưu sinh trên sông nước. Những kẻ này chỉ nghe theo mệnh lệnh của Thẩm gia, trừ phi Thẩm gia tự nguyện, bằng không chẳng một ai có thể đoạt lấy quyền Tào Vận của Thẩm gia đâu. Vậy thì trẫm sẽ hạ lệnh trảm quyết toàn bộ. Trẫm chẳng ngại đồ sát Giang Nam thêm một lần nữa. Trẫm có thể khiến cả kinh thành này tê liệt. Liệu ngươi có dám phế truất trẫm không? Mẫu hậu, Hoàng huynh đã chẳng màng đến Giang Sơn xã tắc, mong mẫu hậu sớm định đoạt. Ngươi làm như vậy, chẳng những không thu hồi được quyền Tào Vận mà còn khiến kinh thành rơi vào cảnh đình trệ. Bệ hạ đã giải Thẩm Dương tới. Tuyên, Thông Châu chuyển vận sứ Thẩm Dương cận kiến. Tội thần Thẩm Dương khấu kiến Ngô Hoàng vạn tuế. Ngươi có tội gì? Tội thần lợi dụng chức quyền mưu cầu tư lợi, tham tang uổng pháp, xin bệ hạ trị tội. Đã rõ rồi, Thẩm Dương dùng kế dĩ thoái vi tiến, Thẩm gia nắm giữ trọng trách Tào Vận, Triệu Dục không dám hạ sát hắn, đây chính là bức cung. Thẩm Dương rõ ràng là đang bức cung, thật là to gan lớn mật. Hoàng thượng, ngươi có thể định liệu việc này chăng? Thẩm gia trưởng quản Tào Vận thiên hạ, lại có công lao với xã tắc, Thẩm đại nhân nào có tội tình chi? Mau bình thân đi. Nếu không có thánh chỉ của bệ hạ, tội thần sao dám đứng dậy? Xin bệ hạ hãy giáng tội. Thẩm đại nhân, khanh vì triều đình thống lĩnh Tào Vận, lao khổ công cao, nào có tội tình chi? Thẩm Dương không thể giết, chi bằng hãy thuận thế mà làm, sau này hãng tính. Thẩm đại nhân, anh bình thân đi. Hoàng thượng, hãy để hắn bình thân. Chẳng phải hắn tự nhận là tội thần sao?
Vậy cớ gì hắn lại được đứng lên? Giết ngươi rồi, mẫu hậu tất sẽ phế bỏ trẫm. Thẩm Dương, ngươi có biết tội chăng? Biết tội. Thẩm Dương chính là biết, ngươi không nỡ giết hắn, nên mới ép ngươi tự chuốc lấy nhục. Biết tội là tốt. Vậy trẫm muốn hệ thống tào vận của Thẩm gia ngươi giao hay là không giao? Tào vận vốn là tư sản của Thẩm gia, sao có thể dâng cho bệ hạ? Bệ hạ không phục, cứ việc giết hắn, chỉ e bệ hạ không dám. Hoàng huynh, nếu huynh đã không dám hạ thủ giết hắn thì đừng bày ra mấy trò dọa người này nữa. Vu Đình Triệu nói không sai, Tôn Tường chính là muốn ta và Vu Đình Triệu phải chết để dễ bề thao túng Đông Lâm Đảng. Nếu việc Tào Vận bị đoạn tuyệt, kinh thành sẽ rơi vào cảnh tê liệt, e rằng ngôi báu này của Hoàng huynh cũng chẳng thể tọa vững được lâu đâu. Hay lắm, vậy trẫm xin nhận lời cát ngôn này của đệ. Thần nguyện hiến dâng toàn bộ thủy thủ và thuyền bè Tào Vận. Ngươi nói cái gì? Ngươi đang làm trò gì vậy? Chẳng phải ngươi nên cậy vào thế lực Tào Vận mà trực diện đối kháng với trẫm sao? Cớ sao đột nhiên lại khiếp nhược đến thế? Tội thần to gan đối nghịch với bệ hạ, tội đáng muôn chết. Nguyện dâng nộp toàn bộ thủy thủ và thuyền bè. Thẩm đại nhân, ngươi đang nói hồ đồ gì vậy? Thẩm đại nhân đương nhiên biết rõ bản thân đang nói điều gì. Ông ấy muốn đem toàn bộ thủy thủ và thuyền bè của Thẩm gia kính dâng lên bệ hạ. Có bổn vương và Đông Lâm Đảng làm chỗ dựa, ngươi còn sợ hãi điều chi? Thẩm gia nắm giữ Tào Vận, Hoàng huynh quyết không dám sát hại ngươi. Tội thần khuyên Tề vương chớ nên đối đầu với bệ hạ. Thẩm Dương, chớ có lầm đường lạc lối. Thẩm đại nhân, ngươi chớ có quên rằng gốc rễ Thẩm gia các ngươi vốn ở Giang Nam. Các người thật là gan to tày đình, ngay trước mặt bệ hạ mà dám buông lời uy hiếp, lẽ nào không để bệ hạ vào mắt sao? Ngươi, tất cả im miệng cho ai ra. Này là thế nào? Mẫu hậu hỏi trẫm, vậy trẫm biết hỏi ai đây? Không đúng. Ngươi, nói đi. Chuyện này chẳng qua là do Tôn Tường tự chuốc lấy tội nghiệt mà thôi. Ngươi có ý gì? Tôn Tường muốn mượn chuyện lương thương để chu diệt lão thần, nhưng vạn hạnh đã bị bệ hạ phát giác, giết chết đám lương thương Giang Nam, tha cho lão thần một mạng. Ngươi ăn nói hàm hồ, bản tướng không hề hay biết chuyện của đám lương thương. Câm miệng. Ngươi, nói tiếp đi. Lẽ ra khi ấy nên hạ sát Vu Đình Triệu. Thẩm Dương tham ô hối lộ, làm trái phép nước, cậy quyền mưu lợi riêng, tội đáng xử trảm. Song bệ hạ niệm tình hắn có công lao, nếu biết mang roi tạ tội, sẽ tha cho hắn một mạng. Hôm nay Thẩm đại nhân đến đây là để tạ tội, đồng thời dâng nộp quyền quản lý Tào Vận. Ý của ngươi là này thảy đều do Hoàng huynh mưu tính sao? Trẫm mưu tính những việc này từ bao giờ? Ngươi chắc chắn trẫm đã dặn dò những lời này sao? Bệ hạ đã truyền bảo thần phải giết Thẩm Dương, lại còn phải chu di cả nhà họ Thẩm. Ý tứ trong đó chính là muốn hạ bệ Thẩm đại nhân. Hỗn xược! Kẻ nào nói với ngươi rằng trong đó có ẩn ý? Trẫm đã nói như vậy khi nào? Ngươi to gan dám tự ý suy diễn sảng bậy sao? Trẫm làm gì có ẩn ý nào ở đây? Những lời này sao có thể tùy tiện hỏi ở chốn này? Lão thần hồ ngôn loạn ngữ, bệ hạ tuyệt đối không có ý này. Sắc kê cảnh hầu, ân uy song hành. Sau này những chuyện như vậy, hãy điều tra cho rõ ràng, rồi mới bẩm báo với ai ra. Đúng là làm nhục thể diện. Mẫu hậu. Thẩm Dương, ngươi nhất định sẽ phải hối hận. Bệ hạ, thần may mắn không nhục mệnh. Anh làm tốt lắm, lần sau chớ nên làm vậy. Bệ hạ, thần nghe nói Tề Vương định nhân lúc yến tiệc vạn bang triều hạ, mượn tay sứ thần phiên bang để bức cung bệ hạ. Bức cung? Nói thế nào? Tình hình cụ thể, thần cũng không rõ, dường như có liên quan đến binh đao. Binh đao? Nay tiền lương của triều đình, xem ra đều trông cậy vào Đông Lâm Đảng cả. Vào dịp trung thu vạn bang triều hạ, các ngươi hãy cùng các đại thần, Tề Vương và cả Tôn Tường cùng nhau bức cung trẫm. Đã rõ chưa? Ngươi điên rồi sao? Bức cung ngay tại yến tiệc vạn bang triều hạ, Thái hậu nhất định sẽ phế bỏ ngươi. Chẳng phải khi ấy bè lũ Tề Vương sẽ tự mình lộ diện sao? Vừa hay trẫm có thể nhân cơ hội này tóm gọn một mẻ. Mối nguy này quá lớn, bệ hạ thật cao minh. Dụ bè lũ Tề Vương lộ diện đoạn rồi mới hạ thủ trừ khử. Cần tuân thành ý. Vu Đình Triệu và Thẩm Dương này vốn là những nhân vật nòng cốt của Đông Lâm Đảng, nếu bọn họ chịu quy thuận thì Đông Lâm Đảng chẳng còn gì đáng ngại nữa. Ngươi thực sự nghĩ thừa tướng là kẻ bù nhìn sao? Thế lực của lão ta rất lớn, lớn đến mức chỉ cần Vu Đình Triệu và Thẩm Dương chết đi, lão ta liền có thể thâu tóm toàn bộ Đông Lâm Đảng. Vu gia và Thẩm gia này
Tại Đông Lâm Đảng, địa vị vốn dĩ đặc thù, đám sĩ thân kia sẽ không đời nào phò tá Tôn Tưởng, kẻ thuộc Đông Lâm Đảng này. Thảy đều vì tư lợi mà kết bè phái, đã vậy, tất cũng vì tư lợi mà đường ai nấy bước. Vậy chẳng phải chúng ta đã uổng công vô ích sao? Tuyệt đối không. Mọi sự này, đợi đến kỳ trung thu chiều hạ, tự khắc sẽ rõ trắng đen. Khéo quá hóa vụ. Xem ra phải đợi lúc vạn bang chiều hạ mới có thể công khai đối kháng với mẫu hậu, phải khích nộ bà ta mới được. Mẫu hậu, Hoàng huynh cưỡng đoạt chức quyền Tào Vận, đây chẳng khác nào cướp đoạt dân tài. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, uy nghi Đại Hoa ta khó lòng bảo toàn. Ai ra cũng muốn để con đăng cơ, nhưng đám huân quý lại lấy Tĩnh Nan ra uy hiếp, chỉ đành sắc phong nhiếp chính vương. Nhưng vị nhiếp chính vương này lại không có quyền hiệu triệu thiên hạ. Nay triều đình đang cấp bách cần tiền lương, nếu con có thể dùng tiền lương để hiếp chế, ắt sẽ khiến đám huân quý phải quy phục. Mẫu hậu, hay là mẫu hậu hãy đem 7 chiếc hổ phù điều binh đó giao cho nhi thần. Hổ phù phải phối hợp cùng Ngọc tỷ mới có thể điều động binh mã, chẳng lẽ không còn cách nào khác sao? Tướng sĩ quân đội còn phải nuôi sống gia đình. Ngươi có hiểu không? Nhi thần đã rõ. Nhi thần lập tức đi điều động lương thảo. U Nhi, ngươi nói xem, ai ra có phải là một người mẹ xứng đáng không? Thái hậu xin hãy tha cho nô tỳ. Ngẫm lại, ai ra quả thực không phải. Hoàng đế, hôm nay nếu ngươi không thể khiến ai ra vừa ý, ai ra quyết không giao hổ phù cho ngươi. Thái hậu đã bức bách trẫm đến nhường này, mong rằng người đừng có hối hận. Hừ, nếu chẳng phải có đám huân quý ủng hộ, ai ra đã sớm phế bỏ ngươi rồi. Vậy trẫm xin mẫu hậu hãy phế bỏ trẫm ngay lúc này đi. Bệ hạ hãy bớt lời đi một chút, dù sao người cũng là thái hậu. Lát nữa nếu không khiến người tức đến phát khóc, trẫm thề không làm hoàng đế nữa. Bệ hạ, hôm nay sứ thần các phiên bang đều đã tề tựu đông đủ. Mời bệ hạ, kẻ nào nói sứ thần các phiên bang đều đã đến đông đủ rồi. Thái hậu, bệ hạ, lần vạn bang triều hạ này vẫn còn sứ thần đến từ Âu La Ba xa xôi, đang đợi ở ngoài điện. Truyền bọn họ vào đi. Tuyên sứ giả Âu La Ba vào điện cận kiến. Hoàng đế, chớ để tổn hại đến uy nghi Đại Hoa ta. Thần là David Hazisser, thay mặt quốc vương Henry, kính cẩn thỉnh an Đại Hoa hoàng đế. Bệ hạ vạn tuế. Chúng ta là những sứ giả đến từ Âu La Ba cao quý, các người thấy chúng ta sao còn chưa quỳ lạy? Sao có thể thông ngôn sằng bậy như thế? Hỗn xược, đám dị tộc phiên bang này sao dám buông lời cuồng vọng đến thế? Thái hậu, bệ hạ, kẻ này cuồng vọng vô lễ, đáng phải đem ra chém đầu ngay tức khắc, nên lập tức tuyên chiến với Âu La Ba. Bệ hạ, kẻ này to gan sỉ nhục Đại Hoa ta, lập tức lôi ra chém đầu thị chúng, tuyên chiến với Âu La Ba. Ngươi nói tuyên chiến sao? Vậy trẫm quyết không tuyên. Bọn họ đang nói gì vậy? Ta cảm thấy dường như họ đang có chút kích động. Thưa tiên sinh, đây là lần đầu họ được diện kiến sứ giả từ Âu La Ba nên mới kích động như vậy. Kính thưa Đại Hoa hoàng đế bệ hạ, quốc vương sai thần mang tới 3 món chân bảo hiếm lạ, mong ngài cho phép chúng thần tại Đại Hoa thu mua hàng hóa số lượng lớn vận chuyển về Âu La Ba. Tiên sinh nhà ta nghe danh Đại Hoa địa đại vật bác, sản vật phong phú nên đặc biệt mang theo 3 món vật phẩm, kính xin bệ hạ phân tường. Nhược bằng bệ hạ có thể nhận định rõ ràng, chúng ta nguyện xuất trọng kim thu mua sản vật Đại Hoa với số lượng lớn, bằng như không nhận ra thì sao? Cắt nhượng 3 tòa thành trì duyên hải cho chúng ta. Hoang đường, giang sơn của tổ tông há có thể tùy tiện ban tặng, lập tức lôi ra ngoài, trảm quyết cho trẫm. Bệ hạ, thần hồ nghi lời thông dịch này có điều bất ổn. Dẫu cho sứ giả phiên bang có thô lậu thế nào, cũng chẳng thể thốt ra những lời lẽ như vậy. Thần phụ nghị, dẫu không am tường lễ tiết, cũng chẳng thể ở chốn đại điện mà nói lời hồ đồ. Bệ hạ, việc này quả thực có điểm khả nghi, trừ phi tên sứ thần này là kẻ vô tri, bằng không, sao hắn dám ở giữa đại điện buông lời sằng bậy như thế? Chớ vội, trẫm chuẩn y các điều kiện của các ngươi, hãy mang vật phẩm vào đây. Bọn họ đang nói gì vậy? Thưa tiên sinh, bọn họ nói Đại Hoa đất rộng vật nhiều, thứ gì cũng đã từng thấy qua, đồ vật của ngài chỉ là một đống phế phẩm mà thôi. Thật quá quát. Mau đem vật phẩm lên đây, nếu hoàng đế Đại Hoa không nhận ra được, ta muốn ông ta phải tạ lỗi với ta. Tiên sinh nhà ta có lời, nếu các người không thể nhận diện được, lại không chịu cắt nhượng thành trì, thì chúng ta sẽ phái hạm đội vô địch đến chinh phạt phương Đông. Hoàng thượng, không nghe thấy lời của ai ra sao? Thái hậu, bổn cung cũng thấy rằng lời thông dịch của sứ thần này có chỗ bất ổn. Hoàng hậu, ngươi câm miệng. Bệ hạ,
Kẻ này thật quá đỗi cuồng vọng, đáng phải xử trảm ngay lập tức. Tuyên chiến. Hoàng huynh, sứ thần phiên bang này đã ngông cuồng đến thế, sao huynh còn chưa hạ lệnh chém đầu hắn? Chẳng lẽ muốn đem thể diện của Đại Hoa ta, mặt mũi đã mất sạch rồi sao? Vật này là thứ gì? Ngươi đã từng thấy qua chưa? Không biết. Giờ phải tính sao? Cứ yên tâm. Hiện tại chúng ta và bệ hạ là châu chấu buộc cùng một dây, ta tự có. Hoàng đế, lập tức hạ sát chúng đi. Thái hậu muốn trẫm tuyên chiến với bọn họ. Trẫm lại cứ không. Ngươi dựa vào đâu mà không hạ thủ? Chớ quên giao ước giữa ta và ngươi. Trẫm chưa từng quên. Còn như dựa vào điều gì? Chính là dựa vào việc trẫm nhận ra ba vật này. Tôn Tường, ba vật này, ngươi có nhận ra chăng? Con thỏ trắng kia hẳn là tuyết thỏ của nô nhi Candoti. Hai vật còn lại, lão phu cũng chưa từng thấy qua. Hoàng huynh, ngoại trừ tuyết thỏ ra, hai món đồ còn lại, chúng thần đều không rõ là vật gì. Ngươi không biết sao? Chẳng có nghĩa là trẫm không tường tận, bệ hạ không giết, trái lại còn chấp thuận yêu cầu của chúng. Chẳng lẽ người muốn khiến thể diện Đại Hoa ta mất sạch hay sao? Hoàng đế, con có nghe thấy không? Đến như thừa tướng còn chẳng hề hay biết, con quanh năm nơi thâm cung, sao có thể thấu triệt? Nếu không hạ sát, ta sẽ sắc phong Nhiếp Chính Vương. Mẫu hậu, người lại quả quyết rằng nhi thần không biết sao? Lão thần đọc khắp điển tịch còn chưa tường tận. Bệ hạ vốn ở chốn thâm cung, lẽ nào lại biết được? Nay chẳng phải lúc để dỗi hờn, huống hồ sự tình này còn can hệ đến thể diện Đại Hoa ta, gấp gáp chi chứ? Hôm nay nhất định phải khiến Thái hậu tức đến thất khiếu sinh yên. Trẫm đã nói rồi, trẫm biết rõ vật này. Vậy ngươi hãy nói xem, ngoài tuyết thỏ này ra, hai thứ còn lại là vật chi? Thứ này chẳng phải tuyết thỏ, vốn gọi là Bắc Cực thỏ, sinh trưởng tại nơi cực hàn của phương Bắc. Cực địa thố rốt cuộc là giống thỏ gì? Trẫm chưa từng nghe danh. Hoàng huynh, cái gọi là cực địa thố kia, ta cũng chưa từng nghe qua. Đó rõ ràng là tuyết thố. Bệ hạ nếu đã không tưởng, có thể chọn cách lặng thinh. Ăn nói hàm hồ chỉ thêm bêu xấu mà thôi. Hoàng đế, ngươi nhất quyết phải làm mất mặt mũi nhân Hoa ta mới cam lòng sao? Các người không tin sao? Có thể thỉnh giáo sứ giả. Cứ việc, chuyện càng náo động càng hay. Tiên sinh, Đại Hoa Hoàng đế phán rằng đây là cực địa thố, hay còn gọi là Bắc Cực thố, sinh trưởng tại vùng Bắc vực cực hàn băng giá. Quả đúng như vậy, hoàn toàn chính xác. Một giống linh thú sinh tồn nơi vùng đất giá lạnh tột cùng, thật là hiếm thấy. Tiên sinh nhà ta nói rằng bệ hạ đã lầm rồi, đây chẳng phải là cực địa thố, chiếu theo giao ước, bệ hạ phải cắt nhượng 3 tòa thành trì duyên hải của Đại Hoa giao cho chúng ta. Thời cơ của bản vương đến rồi. Bệ hạ, ngươi trả lời thật quá hàm hồ, khiến Đại Hoa ta phải chịu nỗi nhục nhã lớn nhường này. Hoàng huynh, huynh nói năng sằng bậy, khiến Đại Hoa phải hổ thẹn đến thế. Huynh phải có lời tạ tội với mẫu hậu. Các người chắc chắn đến thế sao? Rằng đây không phải cực địa thố. Sứ giả đã nói rõ đây không phải cực địa thố, ngươi còn muốn giảo biện điều chi? Ngươi thật khiến ai ra quá đỗi thất vọng. Ai ra quyết định lập Nhiếp Chính Vương. Bì mao của loài cực địa thố vốn có một đặc trưng, tùy theo phương vị của ánh quang mà sắc lông sẽ biến chuyển khác biệt. Chưa có hồ ngôn loạn ngữ, thế gian này làm gì có hạng bì mao như vậy? Sao ai ra lại chưa từng nghe qua? Có vật này tồn tại, lão thần có biết. Bì mao của tuyết thố vốn sẽ tùy theo khí hậu mà biến đổi, song chưa từng nghe qua việc ánh quang chiếu rọi lại có thể khiến nó tức khắc đổi màu. Mẫu hậu, Hoàng huynh nói năng sằng bậy, khiến cho thể diện Đại Hoa ta quét sạch sành xanh. Kính xin mẫu hậu sớm lập Nhiếp Chính Vương để chỉnh đốn triều cương. Các người không biết, chẳng có nghĩa là không tồn tại. Vậy thì ngươi hãy chứng minh đi. Nhiều bằng không thể chứng minh, ai ra sẽ xác lập Nhiếp Chính Vương? Chứng minh ư? Dễ thôi. Người đâu? Đóng cửa, châm đèn. Đóng cửa, châm đèn. Trước tiên hãy treo đèn lên đỉnh đầu. Nhìn cho rõ, hiện tại là sắc trắng. Sau đó đặt sang bên tả, bày trò huyền bí. Nay bộ lông thỏ này hẳn phải là màu xám. Chuyện này quả nhiên đã chuyển sang sắc xám. Bậc quân vương vốn cửu cư thâm cung, sao có thể am tường những chuyện này? Không ngờ lại là sự thật. Sao người lại biết được những điều này? Nàng muốn biết sao? Nghĩ cũng thật hay. Giờ đây nàng vẫn muốn phủ nhận đây không phải là thỏ cực địa sao? Việc này, Triệu Dục vốn cư ngụ nơi thâm cung, sao có thể am tường những việc này? Bọn họ rốt cuộc là có chuyện gì? Tiên sinh, Triều thần Đại Hoa vốn không tin, Đại Hoa Hoàng đế đang khiến bọn họ tin rằng đây là cực địa thố. Hóa ra là vậy. Ngươi hãy chuyển lời tới Đại Hoa Hoàng đế, nếu người có thể nhận ra hai vật còn lại, ta sẽ phụng tặng thêm một món lễ vật. Tiên sinh nhà ta có lời, này chính là tuyết thố, chẳng phải thỏ cực địa. Bệ hạ đã thua cuộc rồi. Hỗn xược. Chứng cứ rành rành ngay trước mắt, ngươi còn dám giảo biện sao? Sứ giả Âu La Ba thật quá sức khinh người. Bệ hạ, thân thực sự nghi ngờ. Kẻ thông ngôn này đang nói năng bừa bãi. Tiên sinh nhà ta quả thực đã nói như vậy, ngươi có chắc là hắn đã nói như vậy không?
Đương nhiên, nay Hoàng huynh có hai con đường để chọn. Thứ nhất là cắt nhượng 3 tòa thành trì. Thứ hai là tuyên chiến với Âu La Ba. Bệ hạ, Giang Sơn của tổ tông sao có thể cắt nhượng? Theo ngu ý của lão thần, khai chiến. Bệ hạ, việc này còn gì phải do dự nữa sao? Bọn chúng đã không coi đại quốc ta ra gì, chi bằng lập tức trảm quyết, khai chiến. Sứ giả Âu La Ba không hề nói như vậy. Tên thông ngôn này đang nói năng sảng bậy. Nực cười. Hoàng huynh không tin lời thông ngôn, lại đi tin lời của hai kẻ Vu Đình Triệu và Thẩm Dương sao? Ta không tin. Sứ thần phiên bang lại vô tri đến nhường ấy. Hừ, Vu Đình Triệu, bản tướng hỏi ngươi có thông hiểu ngôn ngữ Âu La Ba chăng? Cả ngươi nữa, Thẩm Dương, ngươi có am tường không? Chúng thần quả thực nghe không hiểu, nhưng người thường có ai lại ngôn từ như thế bao giờ? Đã không hiểu thì hãy ngậm miệng lại. Bệ hạ, ngài không còn muốn đoạt lại hổ phù nữa sao? Vu Khanh và Thẩm Khanh tuy không thông hiểu, nhưng lời hai vị ái khanh nói chẳng hề sai. Bồ Lâm rõ ràng đang diễn giải hồ đồ. Dám hỏi khắp chốn này, ngoại trừ bản tướng, còn có ai có thể thấu hiểu được lời của sứ giả Âu La Ba? Chẳng lẽ bệ hạ định vì dăm ba lời gọi là phân tích của kẻ khác, ngươi dám bảo ta thông ngôn bừa bãi sao? Ngươi có bằng cứ gì không? Thưa sứ giả đại nhân, kẻ thông ngôn của ngài nói rằng đây chẳng phải là cực địa thố. Ngươi nghe hiểu được lời của chúng ta sao? Thôi xong rồi, bệ hạ nghe hiểu được tiếng Âu La Ba, phe này ta mạng vong rồi. Kẻ thông ngôn của ngài nói, đây chẳng phải cực địa thố, mà là tuyết thố. Thằng chó này, ta phải lấy mạng ngươi. Đại nhân tha mạng, tiểu nhân biết lỗi rồi. Chính là hắn. Đưa ta 1 vạn lượng bạc trắng, chính hắn đã sai khiến tiểu nhân dịch như vậy. Ngươi dám chỉ trỏ lung tung gì đó, đáng chết. Triệu Dục sao có thể am tường ngôn ngữ Âu La Ba? Chính ngài đã đưa cho tiểu nhân 1 vạn lượng bạc để sai khiến tiểu nhân dịch sai sự thật. Càn rỡ, ngươi đang ăn nói hàm hồ gì đó, có bằng chứng gì không? Không có chứng cứ, chớ có phun lời sằng bậy. Đồ xúc sinh, ngươi dám phản bội ta sao? Ngươi còn dám nói sằng nói bậy điều gì nữa? Hắn còn nói, nếu trẫm không thể nhận ra 3 vật này thì sẽ cắt nhượng 3 tòa thành duyên hải cho ngươi. Ta phải lấy mạng ngươi. Khoan đã, trẫm cần hắn dịch lại một lần nữa, nể mặt hoàng đế bệ hạ. Tạm thời tha cho ngươi 1 mạng, nay ngươi hãy dịch lại đi. Khởi bẩm bệ hạ, vừa rồi thảo dân đã dịch sai, 3 món vật phẩm này chính là do tiên sinh nhà ta kính dâng lên hoàng đế Đại Hoa làm lễ vật, kính mong hoàng đế Đại Hoa có thể chuẩn tấu cho tiên sinh nhà ta được ở trong cương thổ Đại Hoa, thu mua hàng hóa với số lượng lớn để vận chuyển về Âu La Ba. Nếu như nhận ra thứ này, 3 món vật này lại có ý gì? Tiên sinh tệ xá có lời rằng, nhược bằng Đại Hoa hoàng đế có thể tường lãm 3 món vật này, sẽ kính tặng thêm 1 món lễ vật nữa. Bẩm tiên sinh, đã thông dịch xong. Kính thưa Đại Hoa hoàng đế bệ hạ, bản nhân vô cùng kinh ngạc khi thấy ngài nhận diện được cực địa thố. Xong, 2 món vật còn lại e rằng bệ hạ khó lòng nhận biết. Đây vốn là kỳ vật được mang về từ Tân Lục Địa, dẫu là tại chốn Âu La Ba cũng có không ít kẻ chẳng hề hay biết. Vật trong chiếc khay thứ hai này gọi là thổ đậu. Người Âu La Ba các ngươi vốn thường gọi là mã linh thử. Nó có nguồn gốc từ Nam Á Mỹ Lợi Gia Châu xa xôi, sản lượng dồi dào, lại dễ bề canh tác. Thứ trong chiếc khay thứ ba này chính là tiêu, vốn xuất xứ từ Bắc Á Mỹ Lợi Gia Châu. Trẫm nói như vậy, liệu có sai chăng? Bệ hạ không chỉ tinh thông ngôn ngữ Âu La Ba mà không ngờ còn am tường về Tân Lục Địa xa xôi kia. Hắn, Dục Nhi vốn chẳng am tường những chuyện này đâu. Trong cương thổ Đại Hoa ta vốn có những thương nhân từ Tây vực xa xôi tìm đến, chấm lẽ tất nhiên là thông qua bọn họ mà hay biết. Điện hạ, chúng ta đã tính sai một nước rồi, chẳng hề gì. Chúng ta vẫn còn có thể khơi mào binh đao với quân Hung Nô. Vương gia, đừng nói là ép bệ hạ thoái vị, dẫu có là thí quân cũng chẳng phải không thể. Xong, việc này cần phải hết sức thận trọng. Không sao, bản vương tự có tính toán. Phải. Đại Hoa hoàng đế bệ hạ, lời giải hoàn toàn chuẩn xác. Tiên sinh tệ xá thưa rằng, Đại Hoa hoàng đế bệ hạ, lời giải hoàn toàn chuẩn xác. Kính thưa Đại Hoa hoàng đế bệ hạ tôn kính, hạ thần xin y theo lời hứa, kính tặng bệ hạ thêm 1 món lễ vật. Món lễ vật này chắc hẳn bệ hạ chưa từng tường tận. Đây chính là vật mà Âu La Ba chúng ta sau bao năm dày công thực nghiệm mới có thể chế tạo ra được. Chính là thủ diêu phát điện cơ. Trẫm nhớ ra rồi, đầu thế kỷ thứ 17, các nhĩ bá đặc phát hiện ra điện học cùng các hiện tượng điện hấp dẫn, được tôn xưng là thủy tổ của điện học. Còn điện cơ phát lực phải mấy mươi năm sau mới có thể xuất hiện tại nghiệm thất. Sự tình này là thế nào? Khởi bẩm bệ hạ, nay thần xin được diễn giải cách thức vận hành cho người, miễn đi. Trẫm tự khắc biết cách thi triển. Bệ hạ, lời người nói là thật sao? Đương nhiên, vạn vật trong thiên hạ chẳng có điều chi trẫm không thấu triệt. Đại Hoa hoàng đế, lời ấy có thực chăng? Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Kẻ này tên gọi Asuna Tạ Đồ, là bảo đệ của Hung Nô Đại Hãn, vẫn thường được xưng tụng là Tạ Đồ Khả Hãn. Trẫm chính là thiên tử Đại Hoa, nhất ngôn cửu đỉnh, lẽ nào lại là lời hư truyền? Hừ, được lắm. Đây là lời do chính miệng ngài nói ra. Người đâu, mau bưng lên. Đại Hoa hoàng đế, chẳng phải ngài tự phụ điều gì cũng thông tưởng sao? Nếu ngài có thể khiến trái tim này đập trở lại, bản hãn nguyện dâng tặng 3.000 thớt lương câu. Ngươi rõ ràng là đang gây hấn. Thử hỏi trên đời có ai khiến được quả tim lợn đã chết đập lại được? Bệ hạ,
A Sử Na Tạ Đồ đang cố ý khiêu khích. Xin chớ mắc mưu, Đại Hoa Hoàng đế, chẳng phải ngài tự phụ điều gì cũng tinh thông đó sao? Nhược Bằng không làm được, hãy dâng 50 vạn thạch lương thảo, 10 vạn sấp vải cho hung nô ta. Hoang đường, các người rõ là đang cố ý gây khó dễ. Bản hãn rõ là cố ý gây khó dễ. Bản hãn cho các ngươi hay, nếu như không giao ra, bản hãn sẽ thống lĩnh 10 vạn thiết kỵ, san bằng phòng tuyến trường thành. Bệ hạ, hung nô rõ là cố ý gây hấn. Đại Hoa ta, cứ việc khai chiến với chúng là được. Hoàng huynh, việc này quan hệ đến thể diện Đại Hoa ta, tuyệt đối không thể thoái lui. Không được, tuyệt đối không thể khai chiến với hung nô. Âu La Ba cách xa vạn dặm, khai chiến cũng chẳng sao, nhưng hung nô lại ngay sát gang tấc. Bệ hạ, nên sai sứ giả đến thương nghị cùng đại hãn hung nô, chứ không phải là thương nghị với Tạ Đồ khả hãn này. Mẫu hậu, khả hãn hung nô này 5 lần 7 lượt khiêu khích, nếu như không đánh, chẳng phải sẽ làm tổn hại uy thế Đại Hoa ta sao? Ngươi câm miệng. Nhi thần tuân chỉ. Hoàng đế, tuyệt đối không được khai chiến với hung nô. Sai rồi, trẫm sẽ khiến con tim này phải đập, cũng sẽ khai chiến với hung nô. Thật là cuồng ngôn. Đại hung nô ta sẽ đợi chiến thư của ngươi, nhưng bản hãn lại rất hiếu kỳ. Ngươi làm cách nào khiến con tim này đập lại được? Hoàng đế, ngài có biết mình đang nói gì không? Vừa muốn tim đập lại, vừa muốn khai chiến, ngươi tưởng mình là ai chứ? Tất nhiên là Đại Hoa thiên tử. Hoàng huynh, chuyện khai chiến tạm thời chưa bàn tới, nhưng việc khiến một trái tim đã chết đập lại, phải chăng Hoàng huynh đang nói lời mộng mị? Khiến một trái tim đã chết đập lại sao? Duy chỉ thần minh mới có thể làm nổi. Nhược Bằng thế gian này có thần, thì kẻ đó chính là trẫm. Lộng ngôn, Ai Gia không muốn nghe những lời này nữa. Hôm nay xem ra ngươi đã quyết ý muốn đối nghịch với Ai Gia rồi sao? Lẽ ra lúc này phải trục xuất Tạ Đồ khả hãn, rồi phái sứ thần sang bái kiến đại hãn hung nô. Trẫm mới là hoàng đế, trẫm đã nói là được, tất sẽ thành công. Đại Hoa Hoàng đế, ta thấy ngươi chỉ biết dùng, chẳng qua cũng chỉ là lời chót lưỡi đầu môi. Ngươi có giỏi thì hãy lại đây thực hiện, làm cho ta xem. Việc này có gì khó đâu, chỉ cần dùng vật này là được. Vật đó, đó chẳng phải là lễ vật mà sứ giả Âu La Ba đã dâng tặng cho ngài sao? Nó có thể khiến tâm mạch đập trở lại. Hoàng đế, ngươi mất trí rồi sao? Nếu trẫm làm được, ngươi định liệu thế nào? Nếu ngươi làm được, Ai Gia sẽ không bao giờ nhắc lại chuyện sắc phong Nhiếp Chính Vương nữa, còn nếu không làm được, lập tức sắc phong. Tốt lắm. Hoàng huynh, ngay cả đây là vật gì huynh còn chẳng rõ, mà lại dám khẳng định nó có thể khiến tâm mạch đập trở lại. Nếu trên đời này có thứ có thể khiến con tim này tiếp tục đập, chẳng phải là người chết cũng có thể cải tử hoàn sinh sao? Vật này thật sự có thể giúp người chết sống lại sao? Bệ hạ, tiên sinh nhà Hạ Thần có nói, vật này vốn không có khả năng trị bệnh cứu người. Bệ hạ, lần này Hạ Thần tuyệt đối không nói lời gian dối, trẫm đã rõ. Sứ giả Âu La Ba vốn am tường vật này nhất. Một khi hắn đã nói vật này không có công hiệu trị bệnh cứu người, thì ắt hẳn là không có rồi. Hoàng đế, đã nghe rõ chưa? Đến cả kẻ dâng nộp vật này là sứ giả Âu La Ba cũng nói nó chẳng có thần lực ấy. Hắn vốn không am tường vật này. Hoàng huynh lại dám bảo sứ giả Âu La Ba không am tường sao? Chẳng lẽ Hoàng huynh còn hiểu rõ vật này hơn cả hắn hay sao? Nếu các khanh đã không tin, thì trẫm sẽ cho các khanh được mở mang tầm mắt. Ai Gia cũng muốn xem thử xem. Tôn tướng thấy thế nào? Người chết lẽ nào có thể phục sinh? Vu Đình Triệu, Thẩm Dương, thần có mặt. Vu thượng thư, hãy quay tay cầm. Thẩm Dương, hãy dùng vải bọc tay, nắm lấy 2 sợi dây đồng này. Thần tuân chỉ. Chính là lúc này, hãy áp 2 sợi dây đồng vào. Hoàng huynh, quả tim này vốn chẳng hề đập. Sứ giả Âu La Ba từng nói, vật này tuyệt nhiên không có khả năng trị bệnh cứu người. Buông tay. Đập rồi. Tâm tạng đã đập lại rồi. Chuyện này quả thực đã đập rồi. Cái gì mà tâm tạng đã chết? Lẽ nào lại có thể đập lại được? Chuyện này sao có thể chứ? Quả tim này, nhưng sáng nay chính mắt ta đã thấy có kẻ lấy vật này ra từ thân chư. Con chư ấy vốn đã chết từ lâu, sao có thể phập phồng đập lại được? Ngài đã làm điều đó bằng cách nào? Chẳng lẽ lễ vật của sứ giả Âu La Ba lại có khả năng cải tử hoàn sinh sao? Khởi bẩm bệ hạ, thần vốn rất am tường vật này. Nó tuyệt nhiên không có thần lực ấy. Rốt cuộc ngài đã làm thế nào? Khởi bẩm bệ hạ, thần vốn rất am tường vật này. Nó tuyệt nhiên không có thần lực ấy. Rốt cuộc ngài đã làm thế nào? Thế gian này không có điều gì mà trẫm không thấu tỏ. Về phần hiện tại, những gì các khanh hiểu, trẫm cũng thấu tường, nhưng những điều trẫm biết các khanh chưa chắc đã tường tận. Tôn Tường, Triệu Dục này
lại có thể khiến tâm mạch đã tuyệt phải đập lại. Chuyện này biết tính sao đây? Điện hạ chớ hoảng, hãy xem bản tướng đây. Tạ Đồ khả hãn, ngài thua rồi. Mau mau dâng lên 3.000 thớt lương câu kia đi. Giả, thảy đều là giả dối, bản hãn không tin. Hung nô các người lại là hạng bội tín thất nghĩa như thế sao? Bản hãn vốn dĩ chẳng màng tín nghĩa, ta muốn Đại Hoa các ngươi phải tiến cống 50 vạn thạch lương thảo cùng 10 vạn sấp lụa là cho hung nô ta, nhược bằng không, bản hãn sẽ thống lĩnh 10 vạn thiết kỵ san phẳng phòng tuyến của các ngươi, tận diệt con dân Đại Hoa không chừa một mống. Hoàng huynh, tên khả hãn hung nô này ngông cuồng ngạo mạn đến thế, lẽ nào lại không nên chiến? Kiến nghị trảm sát Tạ Đồ để phô trương quốc uy của Đại Hoa ta. Chỉ cần Triệu Dục hạ lệnh giết Tạ Đồ, khiến binh đao bùng phát, mẫu hậu ắt sẽ có cớ để phế truất hoàng đế. Tên chó này, ngươi lại dám ra tay sát hại ta? Đồ tặc tử, nếu không phải vì giúp ngươi ép cung, lại nghe lời hứa sau khi đăng cơ sẽ giao vùng Liêu Đông cho hung nô ta thỏa sức vẫy vùng phản quốc. Triệu Thành, ngươi dám phản quốc sao? Mẫu hậu, nhi thần vạn lần không dám phản quốc. Thái hậu, đây đều là do A Sử Na Tạ Đồ ngậm máu phun người, lời hắn tuyệt đối không thể tin. Đồ vô tri, Thái hậu căm ghét nhất là kẻ phản quốc, đúng là mưu sự bất thành, bại sự có dư, chỉ giỏi cắn cản, có thể chỉ thẳng vào mặt hắn mà nói. Mẫu hậu, nếu nhi thần thực sự phản quốc, thì hà tất phải hạ sát Tạ Đồ. Nhưng bằng Triệu Thành chết, mẫu hậu phế truất trẫm, ắt chẳng còn ai để kế vị, thế nên ngươi sẽ không phế bỏ trẫm. Chuyện này vạn lần không thể. Thưa mẫu hậu, Tề Vương vốn là thứ tử của phụ hoàng, e rằng kẻ tên A Sử Na Tạ Đồ kia đã ngậm máu phun người. Vị hoàng đế này tâm cơ lại thâm sâu đến nhường ấy, ai ra đã lo xa quá rồi. Thần đệ tạ ơn hoàng huynh. Nể mặt hoàng đế, ai ra tạm thời tin ngươi. Tạ ơn mẫu hậu. Hôn Quân, đệ ngươi mưu đồ phản quốc, ngươi vậy mà vẫn có thể dung thứ cho hắn. Nếu không giao ra 3.000 thớt lương câu, trẫm lập tức lấy đầu ngươi. Ngươi dám giết ta sao? Huynh trưởng ta chính là đại hãn hung nô. Bệ hạ, bản triều hiện thời chưa thể khai chiến với hung nô, hãy thả hắn đi. Nực cười, trẫm nếu thả hắn đi thì còn mặt mũi nào để thống ngự vạn dặm Giang Sơn Đại Hoa này? Ngươi nếu dám sát hại bản hãn, ngươi vốn đã ra tay từ sớm, hà tất phải đợi đến tận lúc này? Hoàng huynh, hay là cứ thả hắn đi vậy? Chẳng qua cũng chỉ là tổn chút thể diện, xem ta có làm khó chết ngươi không? Vừa rồi chẳng phải đệ muốn giết hắn sao? Đệ đổi ý rồi. Thần nghe nói dân vi quý, xã tắc thứ chi, thả hắn đi cũng chỉ là tổn chút thể diện mà thôi. Hắn nói đúng đấy. Nếu hôm nay ta phải bỏ mạng tại chỗ này, toàn bộ con dân Đại Hoa các người đều phải tuẫn táng theo ta. Vậy nên chi bằng các người hãy để ta đi. Người đâu? Bệ hạ, ngài không thể giết hắn, chẳng có kẻ nào là không thể sát. Ngươi định uy hiếp ai đây? Nếu dám hạ thủ với bản hãn, ngươi đã sớm ra tay rồi, chẳng cần phải đợi đến tận bây giờ. Ngươi chắc chắn thế ư? Ta bảo cho ngươi hay, hôm nay cái đầu này ta đặt ở đây, có bản lĩnh thì cứ việc vung đao đi. Trẫm thành toàn cho ngươi. Còn kẻ nào muốn khiêu chiến trẫm nữa không? Tất thảy bước ra đây cho trẫm. Trẫm muốn xem thử các ngươi có bao nhiêu cái đầu để rơi. Lôi hắn đi cho trẫm. Hoàng đế, ngươi, sao ngươi dám giết Tạ Đồ? Nay Đại Hoa ta vốn không đủ sức chinh chiến cùng hung nô. Thái hậu, chuyện này không thể trách bệ hạ, là do Tạ Đồ khiêu khích quá mức. Bệ hạ chẳng qua là nhẫn nhịn không nổi nữa mà thôi. Thái hậu, là Tạ Đồ mạo phạm thiên uy, tội đáng muôn chết. Hành động này của bệ hạ chính là để bảo toàn uy nghiêm của thiên tử. Nhược bằng không sát, quốc uy Đại Hoa ta còn đâu. Trẫm không hề sai. Tất cả bình thân cho trẫm, tuân mệnh. Mẫu hậu, trẫm đã khơi mào binh đao giữa hai nước, ngươi còn chưa phế truất trẫm sao? Đến tận hôm nay con vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Thái hậu muốn trẫm phải tỉnh ngộ điều gì? Trẫm là chủ của ức triệu lê dân, là chủ của vạn dặm Giang Sơn. Thái hậu muốn trẫm phải khom lưng quỳ gối sao? Thái hậu bất mãn, cứ việc phế bỏ trẫm đi. Thái hậu, thiên tử phải có thiên uy của thiên tử, nhưng thiên uy này cũng chẳng thể sánh bằng Giang Sơn xã tắc. Hoàng huynh, thánh nhân có dạy, quân vi khinh, dân vi quý, xã tắc thứ chi. Nhược bằng khinh xuất khai chiến, đại quân hung nô sẽ san phẳng Trung Nguyên ta. Đến lúc đó, biết bao lê dân bách tính phải bỏ mạng trong khói lửa chiến tranh. Bệ hạ, đây chính là đem lê dân bách tính mà vứt bỏ chẳng màng, lại một lần nữa xem nhẹ Giang Sơn xã tắc. Thần khẩn cầu Thái hậu, hãy lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng, phế bỏ quân vương, lập tân đế mới, khôi phục bang giao với hung nô. Thần thỉnh cầu Thái hậu, phế đế, lập tân quân. Được, được lắm. Bách quan bức cung. Phen này, ta không tin người vẫn chưa chịu phế bỏ. Chẳng phải đã bảo hai kẻ đó cùng phụ họa với bách quan sao? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Hãy ghi nhớ mặt những kẻ này.
Chúng đều là vây cánh của Tề Vương và Tôn Tưởng. Cứ yên tâm, đã đến lúc chúng ta ra tay rồi. Hoàng thượng, người hãy nhìn xem văn võ bá quan khắp triều này. Chẳng lẽ người không có điều gì muốn nói sao? Thái hậu, người muốn trẫm phải nói gì đây? Thái hậu muốn trẫm phải quỳ gối trước quân hung nô sao? Triệu Dục, ngươi đúng là đồ nghịch tử ngỗ ngược. Mẫu hậu, Hoàng huynh hành sự ngang ngược, quái đản. Xin mẫu hậu hãy lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng. Ngươi không có lấy một chút hối hận nào sao? Các ngươi lấy phận thần tử mà bức bách quân vương, định mưu phản hay sao? Ai ra lập tức sắc phong Nhiếp Chính Vương, giao hổ phù điều binh cho Nhiếp Chính Vương. Thái hậu, bệ hạ vừa mới dẹp yên quân hung nô, ngươi liền dắt tâm lập ra trước Nhiếp Chính Vương, lẽ nào muốn gánh chịu tiếng xấu muôn đời sao? Thái hậu, trẫm đã khiến con tim này đập trở lại rồi. Thái hậu muốn nuốt lời sao? Ai ra không hề nuốt lời, ngay bây giờ, ai ra sẽ phế truất ngươi. Vậy thì cứ việc, trẫm đợi đây. Cuối cùng cũng đạt được mục đích rồi. Được, ai ra sẽ thành toàn cho ngươi. Người đâu? Thái hậu. Thái hậu, nếu người phế bỏ hoàng đế, thân cung bách quan sẽ lập tức bãi triều đi nhậu. Văn võ bách quan, còn bao nhiêu kẻ phục tùng lệnh của ngươi? Vậy nếu tính thêm cả thần thì sao? Thẩm gia ta vẫn chưa bàn giao quyền Tào Vận. Nếu Thái hậu nhất quyết muốn phế đế, thần sẽ khiến việc Tào Vận phải đình trệ. Đến lúc đó, kinh thành sẽ rơi vào cảnh tê liệt. Liệu Thái hậu có gánh vác nổi trách nhiệm này chăng? Các ngươi, ma nó chứ, vừa mới đuổi được Từ Hổ đi, hai người các ngươi lại định giở quẩy phản trắc. Xem ra trẫm chỉ còn cách tung ra chiêu bài cuối cùng. Mẫu hậu, 5 lần 7 lượt đòi lập Nhiếp Chính Vương. Trong lòng người, liệu có còn trẫm chăng? Trong lòng mẫu hậu đã coi trọng nhị đệ hơn cả. Vậy thì xin Thái hậu hãy phế bỏ trẫm, lập Tề Vương làm đế. Người định làm gì đây? Người muốn làm gì? Vì cớ gì? Chiêu này của bệ hạ thật cao tay. Đây là ép Thái hậu phải hoàn chính vậy. Ồ, càng lúc càng không thể nhìn thấu bệ hạ tâm trí của người. Ta hiểu rồi, người là đang lấy lùi làm tiến. Con lập tức đứng lên cho ai ra. Tự cổ chí kim, trải qua bao triều đại, chưa từng nghe thấy chuyện hoàng đế yêu cầu Thái hậu phế truất chính mình. Vậy thì hôm nay sẽ có. Thái hậu chẳng phải muốn lập Tề Vương đó sao? Trẫm tự nguyện cởi bỏ long bào, thao xuống biện quan. Người còn do dự điều chi? Hoàng thượng, con thật khiến ai ra quá đỗi thất vọng. Nếu Thái hậu đã thất vọng, vậy thì mau chóng phế đế đi, ngay lập tức, ngay lúc này. Mẫu hậu, ngôi báu này Hoàng huynh không màng, nhưng Nhi thần thì có. Nhi thần xin thề, nhất định sẽ trị vì thiên hạ thái bình. Thái hậu, lập Tề Vương làm quân chủ, chính là thuận theo lòng dân, chúng vọng sở quy vậy. Các ngươi, nếu ai ra phế đế, đến lúc đó, Từ Hổ dẫn quân về kinh, huân quý khởi sự, ai ra tất chết. Hoàng đế tâm cơ thật sâu xa, là do mẫu hậu còn điều lo ngại, có thể lập Nhi thần làm Nhiếp Chính Vương trước. Thái hậu chỉ còn cách giao ra binh phủ. Chẳng lẽ Thái hậu cho rằng đám huân quý công thần không còn cầm nổi đao nữa sao? Sai rồi. Phế truất trẫm, đó là lựa chọn duy nhất của Thái hậu. Các người định làm gì đây? Tại sao các người đều ép bức ai ra? Định bức từ ai ra sao? Chúng thần, lẽ tất nhiên là muốn Thái hậu hoàn chính cho bệ hạ. Bệ hạ vốn là thiên tử, trong tay chỉ có một chiếc hổ phù, mà trong tay Thái hậu lại nắm giữ đến 7 chiếc hổ phù. Nhược bằng Thái hậu không giao nộp 7 chiếc hổ phù còn lại, chúng thần quyết chẳng bãi hưu. Kẻ nào muốn hổ phù điều binh chứ? Trẫm là muốn ngụy võ tốt kia. Các ngươi nay trốn triều đường bày phái lũng đoạn, đảng tranh khốc liệt, lại thêm Tề Vương bại hoại triều cương, bức cung phế đế. Hết thảy chuyện này đều là lỗi của Thái hậu người. Các ngươi muốn mưu nghịch tạo phản sao? Kẻ tạo phản chính là Thái hậu. Nếu không phải Thái hậu thâu tóm binh quyền, Chư Khanh tại đây, kẻ nào dám bức cung phế đế? Hoang đường! Rõ ràng là điện hạ sắc mê tâm khiếu, làm nhục Khổng Nhi, sát hại bậc đại nho thiên hạ Khổng Lâm, thảm sát toàn bộ thương gia lương thực Giang Nam, nay lại còn sát hại bảo đệ của hung nô đại hãn. Kẻ hoang đường chính là các ngươi. Khổng Nghi tự ý xông vào Ngọc Đức Đường, tội đáng sát. Khổng Lâm dám khi nhục thiên tử, tội đáng trảm. A Sử Na Tạ Đồ sỉ nhục bệ hạ, tội đáng chu. Huống hồ còn dám bắt thiên tử phải quỳ gối, các ngươi tội đáng muôn chết. Phận làm con quỳ lạy mẫu thân vốn là lẽ trời, bệ hạ là thiên tử sao có thể quỳ xuống? Ngày hôm nay, nếu Thái hậu ép thiên tử phải quỳ, chắc hẳn sau này Thái hậu sẽ để lại tiếng xấu muôn đời. Nếu còn không giao ra binh quyền, các ngươi im miệng hết cho ta. Thật là hai kẻ phản phúc, bảo các ngươi phụ họa cùng đại thần, kết cục lại đâm sau lưng trẫm. Phải, thưa bệ hạ, xin Thái hậu hãy phế đế. Thái hậu hãy giao ra binh quyền, trẫm bảo câm miệng. Tuân, bệ hạ. U Lan, nô tỳ có mặt, lấy hổ phù ra đây. Tuân chỉ. Thái hậu, việc này vạn lần không nên. Tất cả im miệng cho ai ra. Phe này thật sự kinh hãi rồi, chẳng những không phế truất trẫm, lại còn giao binh quyền, điên rồ thật rồi. 7 mảnh hổ phù này có thể điều động binh quyền toàn thiên hạ. Nay ai ra trao trả lại cho con? Thái hậu, thân không đồng ý.
Thần nữ khấu kiến Thái hậu. Vừa rồi ngươi nói gì? Thần nữ không đồng ý. Đem hổ phù giao cho hôn quân. Hỗn xược, ngươi to gan dám gọi bệ hạ là hôn quân sao? Thần nữ nếu có tội, nguyện chịu sự trừng phạt của luật lệ Đại Hoa, nhưng chẳng cam lòng chịu nỗi nhục bị vấy bẩn. Gia phụ vốn là vì muốn đòi lại công đạo cho thần nữ, nhưng lại bị hắn một đao chém chết. Mạn phép hỏi Thái hậu, gia phụ vì thần nữ mà đòi lại công bằng, có gì không phải? Hôm nay thần nữ thay mặt gia phụ, hướng Thái hậu đòi lại công đạo. Đòi lại công đạo, ngươi hôm nay cũng đến để bức bách ai ra sao? Khổng Nghi tiểu thư, còn có chúng thần nữa các ngươi. Phải, 4 người chúng thần chính là phụ thân của Chu Lâm, Vương Hàn, Tiền Tốn và Trịnh Nham. Trưởng tử của chúng thần chẳng qua chỉ nói vài lời đã bị bệ hạ sát hại, hôm nay nhất định phải đòi lại công đạo. Thái hậu nếu không phế đế thì chớ trách các thế gia Giang Nam chúng ta đoạn tuyệt việc nộp thuế khóa lương thảo cho triều đình. Chu Thần, Vương Hiếu Xuân, các ngươi định mưu phản sao? Các ngươi không nhận được thư của lão phu sao? Thẩm Dương, Thẩm gia các ngươi vốn là danh gia vọng tộc hàng đầu Giang Nam, lại cam tâm làm ưng khuyển cho hạng hôn quân này, thật là bôi nhọ anh danh liệt tổ liệt tông Thẩm gia. Từ nay về sau, chúng ta không còn tôn ngươi làm thủ lĩnh Đông Lâm Đảng nữa. Chúng ta quyết ý đoạn tuyệt quan hệ thông gia với ngươi. Thái hậu, sao người còn chưa phế đế, đang đợi điều chi? Thái hậu, 4 đại gia tộc này chính là đại diện cho phần lớn các thế gia vùng Giang Nam, triều đình nếu mất đi nguồn tài lương của Giang Nam, ắt sẽ rơi vào cảnh băng hoại tan rã. Thái hậu khó lòng chống đỡ nổi sức ép này đâu, phe này nắm chắc phần thắng rồi, khẩn cầu mẫu hậu hãy vì xã Tắc Đại Hoa mà suy xét, phế bỏ đế vương, lập lại tân quân để bảo toàn vẹn nguyên xã Tắc Đại Hoa. Các ngươi muốn bức chết ai ra sao? Mẫu hậu, nếu còn không phế đế, một khi mất đi sự phò trợ về tiền bạc lương thảo của các thế gia Giang Nam, xã Tắc Đại Hoa ta lâm nguy rồi. Thái hậu, xin người hãy suy xét cho kỹ, nhược bằng người quyết ý phế đế, kinh thành tất loạn. Thật muốn lấy mạng hai kẻ đó. 4 nhà Chu, Vương, Tiền, Trịnh, 4 đại gia tộc này liệu có thể đại diện cho hết thảy sĩ thân vùng Giang Nam chăng? Huống hồ nghịch tử của bọn chúng bất kính với bệ hạ, tội đáng muôn chết. Ngươi, việc hôm nay phải lo liệu hậu quả cho chu toàn. Chư vị ái khanh đều là trọng thần của quốc gia, theo ý của ai ra, chi bằng hãy sắc phong Nhiếp Chính Vương đi. Trẫm không đồng ý. Không đồng ý, vậy Hoàng Nhi hãy nói cho ai ra hay, chuyện này nên giải quyết thế nào? Nếu trẫm có thể giải quyết, nếu giải quyết được rồi, ai ra sẽ không sắc phong Nhiếp Chính Vương nữa. Được. Đây là lời mẫu hậu đã nói. Bệ hạ, tốt nhất là người nên giữ lại chút thể diện cho bản thân mình. Tôn Tường, ngươi không sợ bệ hạ phế chốt tướng vị của ngươi sao? Phế chốt tướng vị? Hiện nay còn có ai chịu nghe theo thánh chỉ của tên hôn quân này? Dẫu sao thì các đại thế gia Giang Nam ta cũng chẳng thèm tuân lệnh ngươi. Các ngươi to gan định tạo phản sao? Sau này ắt sẽ để lại tiếng xấu muôn đời. Trẫm cho các ngươi một cơ hội cuối cùng, thần phục trẫm, có thể giữ lại cho các ngươi một mạng. Hoàng huynh, bọn họ đại diện cho phần lớn các đại thế gia tại Giang Nam, nhược bằng sát hại bọn họ, triều đình tất sẽ băng hoại trong phút chốc. Huống hồ, ngươi tưởng ta không thấu tâm can sao? Vừa rồi chẳng qua là kế dĩ thoái vi tiến, nhược bằng ngươi không màng đến hoàng vị này. Vậy lao tâm khổ tứ làm những việc này là vì lẽ gì? Nếu thực tâm không muốn ngồi bảo tọa này, tự mình thoái vị là xong, hà tất phải ép Thái hậu hạ chỉ phế đế? Làm vậy chẳng qua là muốn bức bách Thái hậu, nhằm mưu đồ thâu tóm binh quyền mà thôi, chớ để chúng ta phải ra tay chốt ngôi của ngươi. Các ngươi định kháng mệnh, không chịu thần phục nữa sao? Lũ chúng ta quyết không quy thuận hạng bạo quân như ngươi. Dẫu trẫm có Chu Di cửu tộc, các ngươi cũng nhất quyết không phục tùng sao? Chu Di cửu tộc chúng ta, gia quyến của chúng ta thảy đều ở Giang Nam, ngươi không thể hạ thủ được đâu. Ai bảo trẫm không giết được? Lão thần Từ Hổ bái kiến bệ hạ. Ngụy Quốc công. Phụ thân. Ngụy Quốc. 3 tháng trước, thân phụng chỉ ý của bệ hạ, điều binh Nam Hạ, trải qua 3 tháng dòng, may mắn không nhục mệnh, nay xin hồi triều bình thân. Tạ ơn bệ hạ. Từ Hổ, tên thất phu kia, ngươi có ý gì? Đơn giản thôi, ý là chỉ cần bệ hạ muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể diệt môn nhà ngươi. Giải lên đây. Phụ thân. Phu nhân, sao mọi người lại ở chỗ này? Từ 3 tháng trước, bệ hạ đã sớm liệu định được các ngươi định bức cung tạo phản sao? Chính vì thế lão phu mới tích trữ tinh binh, đóng quân tại Hà Nam. Các ngươi nếu dám manh động, sẽ lập tức trấn áp. Trẫm sai hắn làm việc này từ khi nào? Chẳng phải trẫm bảo hắn tới Hà Nam để vỗ về địa phương hay sao? 1 tháng trước, lão phu nghe tin 4 người các ngươi bắc thượng tiến kinh, liền biết nghịch tâm của các ngươi đã lộ rõ, nên mới đích thân dẫn 5 vạn đại quân Nam Hạ, trấn giữ Giang Nam, bắt giữ toàn bộ già trẻ lớn bé nhà các ngươi, sát kê cảnh hầu. Nay cửu tộc của 4 nhà bọn chúng, tổng cộng 4.862 nhân mạng, thảy đều đang ở ngoài điện chờ đợi thánh chỉ, chỉ cần bệ hạ hạ lệnh,
đầu người sẽ lìa khỏi cổ. Ngụy Quốc công làm tốt lắm, để xem lũ các ngươi còn dám bức cung nữa hay không. Đều nhờ chúa thượng vận chủ duy ác, bằng không bọn chúng hiện giờ chẳng thể có mặt tại đây. Các ngươi còn chưa chịu thần phục sao? Cửu tộc đều đã ở bên ngoài cả rồi. Ta chỉ hỏi một câu, Hôn Quân, ngươi dám đánh đổi cả hoàng vị để lấy mạng chúng ta sao? Hoàng huynh, theo ý đệ, huynh nên phóng thích bọn họ thì hơn. Dẫu sao huynh cũng chẳng dám hạ thủ đâu. Trước đây các ngươi cũng bảo trẫm không dám giết, nhưng kết cục thế nào? Thiên hạ ngày nay, duy chỉ có Giang Nam ta mới có thể cung ứng tiền lương cho triều đình. Nếu giết bọn ta, họa vong quốc ắt ở ngay trước mắt. Sát hại ta, ta mất mạng, còn ngươi mất hoàng đồ. Ngươi dám chăng? Dâng mạng cho ngươi, ngươi cũng chẳng dám lấy đâu. Toan hù dọa ai đây? Ngươi có thể uy hiếp, nhưng vạn lần chẳng thể thực sự hạ sát. Ai Gia vốn chẳng am tường thuật trị quốc của bậc đế vương, đến nước này e là chỉ còn cách này thôi. Hoàng đế, Ai Gia cần một lời đối đáp từ con. Thái hậu muốn trẫm đối đáp điều chi? Ngươi định hủy hoại Giang Sơn xã tắc này hay sao? Trẫm có hủy đi thì đã sao? Từ Hổ, thần có mặt, vì trẫm mà giết sạch, một tên cũng không để sót. Khoan đã, có thể di tam tộc, nhưng nếu chu di cửu tộc, e rằng hệ lụy quá lớn, mọi hậu quả một tay trẫm gánh vác. Tuân chỉ. Chúng tướng nghe lệnh, sát. Bệ hạ khai ân, xin bệ hạ tha mạng. Hoàng đế, ngươi đảo hành nghịch thi như thế, là muốn khiến Đại Hoa ta vong quốc hay sao? Mẫu hậu cứ việc phế truất trẫm, ngươi thật bạo ngược vô đạo thì đã sao? Ta nhẫn hiếu sát thì đã làm sao? Trẫm là thiên tử của đất Đại Hoa này, trẫm mới chính là chủ nhân của Đại Hoa. Được lắm. Ai Gia sẽ lập nhiếp chính vương, sát hại kẻ khác quả nhiên vô dụng. Thái hậu, tất cả là do người ép trẫm, không tin khi đã kề kiếm vào tận cổ người, mà người vẫn còn muốn phế truất trẫm sao? Thái hậu, mau giao hổ phù ra đây. Tên nghịch tử kia, ngươi định làm gì? Trẫm nói lại lần cuối cùng, giao hổ phù ra, đừng hỏng. Ai Gia quyết không giao hổ phù vào tay hạng bạo quân như ngươi. Tổ huấn của Thái tổ đã định, hậu cung bất đắc can chính. Nay Thái hậu làm trái tổ huấn, trẫm vâng theo chiếu lệnh của Thái tổ, trảm Thái hậu để chấn chỉnh tổ huấn Hoàng Hoa. Ngươi định làm gì thế này? Đây chính là mẫu hậu của ngươi, ngươi thân là hoàng đế, lại kề đao vào cổ sinh mẫu, thật là đại bất hiếu. Thiên hạ vạn dân sẽ chẳng ai phục ngươi đâu. Trẫm không chĩa kiếm vào bà ta, thì bọn họ sẽ tâm phục sao? Triệu Dục, ngươi dám càn rỡ với mẫu hậu đến thế sao? Hôn Quân, ngươi đúng là đồ hôn quân. Ngươi dám chĩa kiếm vào Thái hậu sao? Ngươi nhất định sẽ để lại tiếng xấu muôn đời. Tất cả câm miệng hết cho trẫm, kẻ nào dám nói thêm một lời, trẫm sẽ giết chết bà ta. Triệu Dục, đồ nghịch tử ngỗ ngược nhà ngươi, đã như vậy. Thái hậu, vậy thì đừng trách trẫm vô tình. Thái hậu, mẫu hậu, ngươi tỉnh rồi sao? Thái hậu, tên nghịch tử đó thật khiến Ai Gia tức chết mà. Có phải hắn đã cướp mất hổ phù điều binh rồi không? Khởi bẩm Thái hậu, sau khi người hôn mê, tên hôn quân đó đã đoạt lấy hổ phù điều binh rồi ạ. Phải đó Thái hậu, người vốn nên phế đế từ sớm, nay hắn đã chiếm được hổ phù điều binh, e là sẽ càng thêm vô pháp vô thiên. Không ngờ hắn lại bạo ngược đến thế, dám to gan dùng kiếm chỉ vào cổ Ai Gia. Thái hậu, sự đã đến nước này, chúng ta nên định liệu thế nào đây? Hắn đã nắm trong tay 8 mảnh hổ phù. U Lan, mau đi lấy vật đó tới đây. Tuân mệnh. Mẫu hậu, ngươi định lấy vật gì vậy? Năm xưa con và Triệu Dục tranh đoạt ngôi vị. Tuy rằng Triệu Dục đã đăng cơ xưng đế, nhưng tiên đế trước lúc lâm chung có để lại một đạo di chiếu. Di chiếu là di chiếu gì? Năm đó tiên đế từng phán, nếu Triệu Dục không kham nổi đại trọng nhiệm thì hãy đem di chiếu này ra, phế truất Triệu Dục, lập Tề Vương Triệu Thành làm đế. Mẫu hậu, phụ hoàng thật sự muốn lập Nhi thần làm đế sao? Thái hậu, lời này có thật chăng? Nhưng vì lẽ gì trước đây không sớm đưa ra? Phải đó, trước đây đám huân quý giấy binh phản đối, Ai Gia cũng là bất đắc dĩ, nào ngờ nghịch tử kia lại bất hiếu đến vậy. Nay dẫu cho đám huân quý có phản đối, Ai Gia cũng nhất quyết phải phế truất hắn. Nhưng thưa Thái hậu,
Hắn hiện đang nắm giữ binh quyền, chỉ dựa vào một tờ thánh chỉ, nếu hắn không chịu thừa nhận, nói là đồ giả mạo, thì chúng ta cũng chẳng thể làm gì được hắn. Phải đó, thưa mẫu hậu. Hắn hiện đang nắm giữ binh quyền trong tay, di chiếu lúc này phòng có ích chi. Trong đám cấm quân, dũng nghị hiệu di Trương Thiên Võ, chính là điệt nhi của Ai gia, cũng là tâm phúc của Ai gia. Ai gia vẫn có thể điều động 500 cấm quân dưới trướng hắn, hậu nhật, hắn sẽ túc trực tại điện Thái Cực. Ai gia sẽ ngay tại triều, phế đế. Sau đó truyền ngôi vị lại cho con. Lời này có thật chăng? Nhi thần xin đa tạ mẫu hậu. Triệu Dục bạo ngược hiếu sát, cứ để hắn lộng hành như thế, Giang Sơn Đại Hoa ta ắt khó lòng bảo toàn, Ai gia nhất định phải phế bỏ hắn. Thái hậu. Mẫu hậu, Nhi thần muốn xem qua trước một chút. Không cần vội, ngày kia con có thể xem cho thỏa thích. Kể từ lúc này, đạo thánh chỉ này, Ai gia phải luôn mang theo bên mình, để tránh xảy ra bất trắc. Ngay cả Nhi thần cũng không được sao? Điện hạ, dẫu có gấp gáp, cũng chẳng vội gì 1-2 ngày này. Phải, đúng vậy. Mẫu hậu, vậy Nhi thần xin cáo lui trước. Lão thần cũng xin cáo lui. Lui ra đi, thứ này, ngươi hẳn biết phải giao cho ai rồi. Thái hậu, nô tỳ không hiểu. Càng không thể lĩnh hội được. Ai gia đã ngồi vững ở vị trí thái hậu này, tất gánh vác được trách nhiệm này. Lần này khiến thái hậu giận đến ngất đi, việc bà ấy hạ chỉ phế truất trẫm cơ hồ đã là chuyện ván đóng thuyền rồi. Tại sao? Vì cớ gì bệ hạ lại hành động như vậy? Ngài có biết làm như thế này, hậu quả sẽ khôn lường thế nào chăng? Hổ phù điều binh vốn dĩ thuộc về trẫm, trẫm lấy lại vật của chính mình, có gì là sai? Đó chẳng phải là mẫu hậu của ngài sao? Hành động này chính là đại bất hiếu. Đại bất hiếu thì đã sao? Trốn thiên gia vốn không có tình thân, lẽ nào ngươi không hiểu? Không một ai có thể uy hiếp được trẫm, dẫu là thái hậu cũng tuyệt đối không thể. Thái hậu dẫu không còn nắm giữ hổ phù, thì vẫn là thái hậu tôn kính, ngươi vẫn có quyền phế truất bệ hạ, ngươi có biết chăng? Trẫm. Điều trẫm muốn chính là để bà ta phế truất trẫm. Ngươi nói sao? Ngươi muốn để bà ta phế truất ngươi? Ngươi nghĩ xem, một khi ngươi đã rời khỏi ngôi vị đó, liệu đám sĩ thân trong thiên hạ kia có để chúng ta được sống yên ổn chăng? Nhưng trẫm nắm binh quyền trong tay, chúng mà dám làm càn, trẫm chẳng ngại đồ sát sạch bọn chúng. Thật là hồ đồ. Bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ. Đại sự không ổn rồi, bệ hạ. Chuyện gì? Lão nô vừa nhận được tin báo, tay thái hậu hiện đang nắm giữ một bản di chiếu của tiên đế, nói rằng nếu bệ hạ không thể gánh vác trọng trách, sẽ phế truất ngôi vị của ngài, mà lập Tề Vương lên làm đế. Ngươi có chắc không? Lão nô vạn lần không dám dối gạt bệ hạ. Lão nô có một người đồng hương là cung nữ đang hầu hạ thái hậu tại Từ Ninh cung, chính tay cô ta đã nghe thái hậu phán rằng ngày kia sẽ phế truất bệ hạ, đặc biệt đến báo cho lão nô hay về di chiếu của tiên đế. Phen này đại sự nguy rồi. Nhưng bằng thái hậu hạ chỉ phế truất người, vẫn còn đường chống đỡ. Nay di chiếu của tiên đế đã ban ra, e rằng đến cả binh quyền chúng ta cũng khó lòng điều động. Đây mới chính là tin tức trẫm mong đợi, đến đúng lúc lắm. Chút chuyện còn con này có là bao, chẳng phải chỉ là di chiếu của tiên đế thôi sao? Đến lúc đó, hãy xem trẫm định liệu. Nhưng mà, đó chính là di chiếu của tiên đế, chuyện đó vốn vô phương cứu giải. Trừ phi chúng ta có thể thiêu hủy bản di chiếu này. Nhưng thái hậu hiện giờ chắc chắn luôn mang theo bên mình. Chuyện này, thôi, đủ rồi. Vở kịch hay sắp sửa khai màn rồi. Xem đây. Bức mãnh hổ ta vẽ, thấy thế nào? Thấy thế nào? Tuyệt diệu. Thật là tuyệt diệu. Bổn vương cuối cùng cũng có thể đăng cơ rồi. Triệu Dục, cứ cho là ngươi thành công, đăng cơ xưng đế thì đã sao? Ngai vàng này, cuối cùng chẳng phải vẫn thuộc về bản vương sao? Thiếp thân cung hỉ điện hạ, khẩn cầu điện hạ, chớ quên lời thề ước năm xưa. Ngay cả tấm thân trong trắng cũng chẳng còn, mà còn vọng tưởng ngôi vị hoàng hậu. Đợi bản vương đăng cơ, sẽ ban dựa độc cho ngươi. Nàng vốn là vị hôn thê của bản vương, ngôi vị hoàng hậu tất nhiên là của nàng rồi. Thiếp thân tạ ơn điện hạ. Khẩn xin vương gia, chớ quên lời giao ước khi xưa, bằng không, sĩ thân Giang Nam phẫn nộ, lão thần cũng khó lòng trấn áp. Được, bản vương nhất định giữ đúng lời hứa. Luận công ban thưởng, ai nấy đều có phần. Đều có phần. Bệ hạ giá lâm, bách quan nghênh đón.
Chúc các nạn nhân Xiao Phi vui vẻ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Chúng bay không hành lễ, là muốn tạo phản hay sao? Bởi lẽ bọn họ không cần thiết phải hành lễ với một phế đế. Tề Vương, đám các ngươi lại dám đến sau trẫm, rốt cuộc là có ý gì? Còn cả Khổng Nghi, hạng thân phận gì mà ai cho phép ngươi bước chân vào Thái Cực Điện? Là bổn vương cho phép nàng ta tới. Có gì không ổn sao? Tề Vương, ngươi dường như không có tư cách để đưa nàng ta vào Thái Cực Điện. Hiện tại Tề Vương quả thực không có tư cách, nhưng rất nhanh thôi, sẽ có thôi. Sắp sửa ban chiếu phế truất đế vị của ngươi, lập Tề Vương làm tân đế, còn ta sẽ được sắc phong làm hoàng hậu. Ồ, vậy sao? Triệu Dục, ngươi có thái độ gì vậy? Ngươi muốn trẫm phải có thái độ thế nào? Kinh hãi, khiếp nhược, hay là gì khác? Ngươi tưởng rằng hễ nắm được binh quyền trong tay là có thể vô sở cố kỵ, lộng hành ngang ngược sao? Ngươi có biết hắn là ai không? Cấm quân Dũng Nghị hiệu di Trương Thiên Võ, vị tướng quân đương trị tại Điện Thái Cực hôm nay. Hắn lại càng là cháu ruột của Thái hậu. Nếu khắp Thái Cực Điện này, toàn bộ cấm quân đều thuộc quyền thống lĩnh của biểu huynh bổn vương, chẳng một ai tuân theo hiệu lệnh của ngươi đâu. Nói cách khác, giờ đây ngươi đã là kẻ cô gia quả nhân. Việc phế truất ngươi chỉ trong chớp mắt. Trương Thiên Võ, ngươi muốn bội quân mưu phản sao? Hoàng hậu nương nương, xin chớ nóng vội. Ngươi còn giả nhân giả nghĩa cái gì? Trương Thiên Võ, mau tiến lên đây, lôi tên hôn quân này xuống cho bổn vương. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau ra tay đi. Bổn vương đang nói chuyện với ngươi đó. Tai ngươi điếc rồi sao? Cầm miệng, còn dám thốt thêm nửa lời, bản tướng sẽ lấy đầu ngươi. Trương Thiên Vũ, ngươi điên rồi chăng? Bản vương sắp sửa đăng cơ đại điển, ngươi dám đối đãi với ta như thế này sao? Ngươi không biết sợ là gì ư? Bản tướng vốn là tử điệt của Thái hậu, chỉ tuân theo ý chỉ của Thái hậu. Hiện tại ngươi vẫn chưa chính vị quân vương đâu. Điện hạ, đây chính là điều mà ngươi suy tính chưa được chu toàn. Ngươi bảo hắn phế truất hôn quân, chẳng phải là muốn hắn phải gánh chịu tiếng như phế đế muôn đời hay sao? Lẽ tất nhiên là hắn không đời nào chịu thuận rồi. Chao, ngươi cũng chẳng đáng là bao, nội bộ đã bắt đầu lục đục cả rồi. Ngươi hãy lo liệu cho bản thân mình trước đi. Đợi đến khi Thái hậu mang di chiếu của tiên đế tới, ngươi sẽ lập tức bị phế truất thôi. Bệ hạ, đã đến nước này rồi, xin người hãy tỏ tường cho ta biết, rốt cuộc người đã có chuẩn bị gì rồi? Hắn nào có chuẩn bị gì? Người của bản tướng vẫn luôn giám sát mọi ngóc ngách trong kinh thành, hắn chẳng hề có chút động tĩnh nào. Ngươi quả thực chẳng làm gì cả. Lời hắn nói có phải là thật chăng? Đối phó với hạng người như chúng, trẫm chẳng cần phải chuẩn bị gì hết. Đến lúc đó, chỉ cần một lời là đủ. Hôn quân, ngươi lẽ nào không biết di huấn của tiên đế đại diện cho điều gì sao? Đợi đến khi ngươi bị phế truất, ta nhất định sẽ báo thù cho gia phụ. Trẫm trước đây không giết các ngươi là vì thấy các ngươi vẫn còn chút giá trị. Đợi đến khi di chiếu của tiên đế từ chỗ Thái hậu ban xuống, trẫm sẽ khiến tất cả các ngươi phải vùi thây. Hừ, thật nực cười. Đợi đến khi Thái hậu tuyên đọc di chiếu của tiên đế, ngươi sẽ bị phế truất ngay lập tức. Ngươi thân không địa vị, kẻ nào chịu nghe lệnh ngươi? Ta thấy hắn đã bị dọa cho mất hết thần trí rồi. Một vị hoàng đế đã bị phế truất, còn có thể làm nên trò chống gì? Rốt cuộc ngươi đã có chủ tính gì? Hãy nói cho ta hay, để ta được an lòng. Trẫm chẳng cần chuẩn bị gì cả. Ngươi vốn chẳng phải kẻ vô tri, đã dám nói lời ấy, chắc hẳn là có sự chuẩn bị từ trước. Hoàng hậu, sao nàng có thể tin tưởng hắn đến thế? Chẳng lẽ nàng không nghe thấy lời thừa tướng vừa nói hay sao? Hắn chưa hề có sự chuẩn bị nào. Bệ hạ chẳng phải hạng vô tri, ngươi đã dám ngôn như vậy, tất có chỗ để cậy trông. Ngươi không tin thì cũng đành vậy. Dẫu sao, ngày hôm nay hắn đã tận số rồi. Kẻ tận số chính là các người. Đối phó với hạng các ngươi, trẫm hà tất phải chuẩn bị gì? Ngươi nói không sai. Ngươi quả thực chẳng cần phải chuẩn bị gì hết. Hoàng đế, đây chính là di chiếu do tiên đế để lại, tưởng rằng ngươi cũng đã từng nghe qua. Mẫu hậu, đã đến lúc tuyên chỉ đi, trẫm vẫn đang đợi đây. Thái Sơn sập ngay trước mắt, mà sắc mặt chẳng hề đổi thay, đó mới chính là khí độ của bậc đế vương. Chớ vội. Ai ra muốn hỏi ngươi, đến tận ngày hôm nay, ngươi có từng hối hận chăng? Hối hận chuyện gì? Hối hận vì trẫm đã sát hại Khổng Lâm, hay là vì đã chu di cửu tộc của 4 họ Trư, Vương, Tiền, Trịnh?
lòng ngươi, chẳng lẽ không có lấy một chút hối hận sao? Trẫm chưa bao giờ hối hận. Thái hậu, mau chóng tuyên chỉ đi. Đợi người đọc xong di chiếu của tiên đế, trẫm sẽ đem lũ người này trảm quyết toàn bộ. Sắp bị phế truất đến nơi mà vẫn còn dám buông lời cuồng vọng, tên bạo quân kia. Đến giờ phút này ngươi vẫn tàn bạo hiếu sát. Bị phế truất cũng là đáng đời. Khởi bẩm Thái hậu, tên bạo quân này, tàn nhẫn bạo ngược. Kính xin Thái hậu tuyên đọc di chiếu của tiên đế. Phế bỏ đế vương, lập tân quân mới. Khởi bẩm Thái hậu, tên hôn quân này vốn là kẻ bất tài vô dụng, gia phụ vốn là bậc đại nho, nhưng chỉ vì một lời nói mà bị sát hại, khẩn cầu Thái hậu ban bố ý chỉ, trả lại cho thiên hạ một thở càn khôn rạng rỡ. Hôn quân, đợi đến khi ngươi bị phế truất, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi để báo thù cho gia phụ. Mẫu hậu, xin người mau chóng tuyên chỉ, bọn họ đã không thể chờ đợi thêm nữa. Đã như vậy, ai ra sẽ tuyên đọc di chiếu. Trăm vạn ngụy võ tốt của trẫm, linh dược trường sinh, cuối cùng cũng sắp đoạt được rồi. Chúng khanh tiếp chỉ. Các đại nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không? Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Dưới gối trẫm, đích nhị tử Tề Vương Triệu Thành, thứ tam tử Việt Vương Triệu Văn Lợi, tham ô uổng pháp, lũng đoạn triều đình, kết đảng doanh tư, họa loạn bách tính, lạm sát vô tội, vì đại nghiệp Giang Sơn đại hòa, nay tước bỏ vương tước thân vương, biếm làm thứ dân, lưu đày đến Quỳnh Châu. Mẫu hậu, chuyện này, mẫu hậu, phụ hoàng chẳng phải để nhi thần đăng cơ đại điển sao? Sao lại phế bỏ vương tước của nhi thần? Có phải người đã đọc nhầm rồi không? Cớ sự gì đây? Chẳng phải nói là phế bỏ đế vị của trẫm sao? Sao lại là tước đoạt vương tước của Triệu Thành? Hoàng thượng, hãy tiếp chỉ đi. Không phải phế đế, mà lại là tước đoạt, chiếu thư ban tước cho Triệu Thành. Phải chăng ngươi đã sớm hay biết nên mới điềm nhiên đến vậy? Biết cái nỗi gì cơ chứ? Trẫm thì biết cái nỗi gì, trẫm cũng hy vọng đó là thánh chỉ phế đế, ngươi đương nhiên mong đó là thánh chỉ phế đế, có như vậy, ngươi mới có thể danh chính ngôn thuận mà đồ sát tất thảy mọi người. Thái hậu chẳng phải muốn phế đế sao? Phải vậy, Thái hậu làm vậy là vì lẽ gì? Nay đại hoa thù trong giặc ngoài, duy chỉ có Tề Vương mới có thể cứu vãn đại cục. Mẫu hậu, phải chăng người đã đọc nhầm rồi? Ai ra không hề nhìn lầm, đây chính là di chiếu của tiên đế. Năm xưa, trước lúc tiên đế băng hà đã định phế truất con, chính ai ra đã khổ sở van nài mới giữ được tước vị cho con. Phụ hoàng muốn phế truất tước vị của nhi thần, chuyện này thật vô lý. Bởi vì con và Triệu Dục tranh giành ngôi vị chữ quân, lại còn bái Khổng Lâm làm sư phụ. Chính vì ngươi đã có hôn ước với Khổng Nghi. Khởi bẩm Thái hậu, thần nữ không phục. Tề Vương vốn bái gia phụ làm thầy, nay cùng thần nữ định thân, có gì là không thể? Tiên đế từng phán, sĩ thân có thể dùng, nhưng chẳng thể tin. Đại hoa ta bao đời này vốn chỉ chọn con em huân quý hoặc bình dân lập làm hoàng hậu, tuyệt nhiên chưa từng có tiền lệ lập nữ nhi dòng dõi sĩ thân. Thái hậu đã không tin tưởng chúng thần đến thế, vậy thì chúng thần xin được bãi triều đi nhậu. Lão thần này muốn xem thử Thái hậu cuối cùng có thể dùng được ai. Vu Đình Chiêu, Thẩm Dương, thần tại đã thu xếp ổn thỏa cả chưa? Xin Thái hậu cứ an tâm. Đông Lâm đảng trong triều, Tề đảng đã thống kê xong xuôi, đã giao cho Ngụy Quốc công tử Hổ. Thái hậu, ngươi định làm gì đây? Khó hiểu đến vậy sao? Ai ra muốn đồ sát bách quan, tận diệt mãn môn? Thái hậu, nếu người giết hại chúng thần, thiên hạ tất loạn. Ngươi có biết chăng? Hoàng thượng đã dạy cho ai ra một điều này. Sát lục vốn chẳng thể giải quyết được vấn đề, nhưng lại có thể giải quyết kẻ đã đặt ra vấn đề đó. Hoàng thượng giết Khổng Lâm, sĩ tử thiên hạ có phản chăng? Chu Di cửu tộc tứ đại gia tộc vùng Giang Nam, sĩ tử Giang Nam có phản chăng? Thiên hạ thiếu lương, nhưng đám sĩ thân lại chẳng hề thiếu, hết thảy đều do bọn sĩ thân cậy có tiền lương mà hiếp bức hoàng thượng. Thế nên ngay từ đầu, Thái hậu chưa từng có ý định phế truất hoàng đế. Ban đầu, ai ra quả thực từng có ý phế đế, nhưng ai ra chợt nhớ lại lời tiên đế năm xưa, thiên tử là người thống ngự thiên hạ, chứ chẳng phải kẻ biết thỏa hiệp. Tiên đế tuyệt đối không để một kẻ khôi lỗi đăng cơ, ai ra cũng không đời nào làm thế. Bệ hạ, lão thần mạo muội muốn thỉnh giáo thêm một việc. Phải chăng bệ hạ đã sớm tường tận kẻ đứng sau đám lương thương Giang Nam chính là bản tướng? Phải, trẫm sớm đã thấu suốt. Duy có một điều trẫm chẳng thể ngờ tới. Chẳng thể ngờ Vu Đình Chiêu lại chính là thủ lĩnh Đông Lâm đảng. Trảm lương thương, thu phục Vu Đình Chiêu, đắc nhân tâm Thẩm Dương, ân uy Tịnh Thi,
lôi kéo phân hóa. Bệ hạ quả là cao tay ấn, quyền thuật thật đáng nể. Lão thần bại trận này cũng chẳng oan ức gì. Hãy ra tay đi, thần đã sẵn sàng rồi. Hãy khoan. Mẫu hậu, nếu người đã không có ý định phế đế, hà tất còn cho ta cơ hội? Tại sao? Bởi lẽ triều đình chưa được thanh trừng, chính cục nhiễu nhương. Ai ra muốn mượn tay ngươi để dẫn dụ hết thảy những kẻ tâm hoài bất chính? Chẳng lẽ đối với người, ta chỉ là một quân cờ thôi sao? Khắp tam tỉnh lục bộ nơi triều đình, đâu đâu cũng là đảng Đông Lâm, đảng Tề, đảng Sở, thậm chí là cả các quan viên phái Thanh Lưu, ngoại trừ vài vị đại thần, thì bách quan bên dưới rốt cuộc thuộc về đảng phái nào, ai ra còn chưa rõ, huống hồ nói chi chuyện phân biệt trung gian. Sau khi hoàng thượng phân hóa Đông Lâm đảng, ai ra đã hiểu rõ, chỉ cần trao cho con cơ hội, con tất sẽ lôi kéo quần thần trợ giúp con đăng cơ, đợi đến khi mọi sự phơi bày, kẻ chung người nịnh, tất sẽ rõ mười mươi. Nhưng mà Nhi thần vốn là đứa con mẫu hậu yêu thương nhất kia mà, nhưng con là huyết mạch hoàng gia, đây chính là túc mệnh của con. Điện hạ, hãy tự liệu lấy mình. Ông, chúng ta vẫn còn cơ hội. Triệu Dục chẳng phải đã hạ sát A Sử Na Tạ Đầu rồi sao? Quân Hung Nô nhất định sẽ kéo đến khấu biên. Mẫu hậu, truyền hoàng vị cho Nhi thần. Đến lúc đó, Hung Nô Nam hạ xâm phạm, quốc khố hư hai, chúng ta có thể tìm Đông Lâm đảng để chủ liệu quân nhu tiền lương. Điện hạ, hà tất phải giãy giụa làm chi? Hết thảy chẳng qua chỉ là hư ảo mà thôi. Quốc khố sắp sửa sung túc rồi, hà cớ gì lại nói là thiếu hụt tiền lương? Ngươi có ý gì? Hôm nay Từ Hổ không lên triều, chắc hẳn là đi tịch thu gia sản rồi. Quả không sai, tịch thu gia sản của bách quan sĩ thân. Quốc khế tự khắc sẽ có tiền lương dùng mãi không cạn. Điện hạ, chúng ta thua rồi. Ông, bản vương chưa thua. Bản vương chưa thua. Bệ hạ, lão thần chưa từng làm chuyện thông địch phản quốc bao giờ. Bệ hạ có tin chăng? Quân Hung Nô đã khai hết rồi, ngươi còn dám rảo biện sao? Kẻ cấu kết với Hung Nô chính là Tề Vương. Trẫm tin khanh. Bệ hạ đã hạ sát Tạ Đầu khả hãn, Hung Nô nhất định sẽ xua quân xâm phạm. Lão thần tại kinh thành có tích trữ 100 vạn thạch lương thảo, cùng 5 triệu lượng bạc tham ô. Ngày hôm nay, lão thần nguyện giao hết thảy cho bệ hạ, để dùng vào việc chống lại Hung Nô. Lão thần chỉ cầu xin bệ hạ có thể minh định với thế gian, ta chẳng phải hạng phản tộc đầu địch. Thừa tướng, thừa tướng, ngài cứ thế mà đi sao? Khiến bản vương biết phải làm sao đây? Hành nhi, đến nước này rồi, con còn điều gì muốn nói nữa không? Mẫu hậu, chỉ vì đám sĩ thân đó mà người không chọn Nhi thần sao? Nhi thần không cam tâm. Bọn sĩ thân chỉ mưu cầu lợi ích giai tầng, chúng chẳng hề đoái hoài đến bách tính, càng chẳng bận tâm hoàng đế có anh minh hay chăng. Thứ chúng cần chỉ là lợi lộc mà thôi. Thứ ngươi mưu cầu chính là quyền bính thiên hạ, nhưng bằng ngươi đăng cơ, bách tính trong thiên hạ ắt chẳng thể hưởng lấy một ngày thái bình. Huống hồ, ngươi lại vì ngôi báu mà đem Khổng Nghi dâng cho hoàng đế. Nàng ta vốn là vị hôn thê của ngươi, đến cả nữ nhân của chính mình còn chẳng thể bảo toàn, thì nói chi đến việc che chở cho muôn dân. Ai ra sao dám phó thác thiên hạ bách tính vào tay ngươi cho được? Hoàng thượng, ngươi có nguyện tuân theo di chiếu của tiên đế, đày hắn đến Quỳnh Châu, mà sống nốt quãng đời còn lại, coi như là ai ra khẩn cầu con. Quỳnh Châu này sơn cao lộ viễn, cách trở trùng khơi, mẫu hậu nếu muốn tương kiến e là vạn nan. Trẫm lưu hắn lại kinh thành, tìm cách khôi phục tước vị cho hắn. Lưu hắn tại kinh sư, trẫm còn đôi phần cơ hội, nhưng bằng để hắn đi rồi, chút cơ hội sau cùng cũng chẳng còn nữa. Đa tạ hoàng huynh, đa tạ hoàng huynh. Hoàng đệ xin đoan hứa, tuyệt đối không dám khinh suất tạo thứ nữa.
Ngay cả lời khẩn cầu của ai ra cũng không được sao? Mẫu hậu sao lại nói lời ấy? Trẫm chẳng phải đã tha cho nó một mạng, lại bảo toàn tước vị cho nó rồi sao? Hành nhi, lại đây. Hành nhi, mẫu hậu có lỗi với con. Mong con có thể lượng thứ. Mẫu hậu, mẫu hậu. Nhi thần không cần phải đi Quỳnh Châu nữa, Nhi thần có thể lưu lại kinh thành rồi. Ở lại kinh thành, con chỉ có đường chết mà thôi. Mẫu hậu, Hoàng huynh đã nói rồi, Hoàng huynh sẽ không giết Nhi thần có thể sống tiếp rồi, Nhi thần có thể sống. Nhưng ai ra phải giết con? Vãi miệng, lại xuống tay với chính con đẻ của mình. Mẫu hậu, tại sao? Tại sao lại giết Nhi thần? Tại sao? Đừng oán trách mẫu hậu. Mẫu hậu cũng là bất đắc dĩ. Tại sao? Con và hoàng đế vốn là huynh đệ ruột thịt cùng một mẹ sinh ra. Ai ra không thể để ngài gánh chịu tội danh sát đệ. Bách tính thiên hạ cần có ngài, Giang Sơn Đại Hoa cần có hắn. Vì trăm họ trong thiên hạ, việc này chỉ có thể để ai ra gánh vác, chớ nên oán trách mẫu hậu. Vì trăm họ trong thiên hạ, ai ra chỉ có thể làm như vậy mà thôi. Thành nhi đáng thương của ta, nhưng người là mẫu thân của con mà. Nhưng ai ra còn là thái hậu của Đại Hoa này. Ai ra không thể phụ lòng trăm họ thiên hạ, không thể phụ lòng những nhi lang đang trấn giữ nơi biên thùy. Hành nhi, hà tất phải như vậy? Hắn vốn dĩ có thể sống tiếp. Thiên Võ, mặt tướng có mặt, những kẻ đáng tội chết, hãy xử trảm hết đi. Cô mẫu, sau này hãy dốc lòng phò tá hoàng thượng, Nhược Bằng dám làm càn, ai ra quyết không dung thứ. Cháu xin cần tuân lời giáo huấn của cô mẫu, tuyệt đối không dám lãng quên. Cút, bằng không phải chết. Truyền lệnh cho những người khác lui ra cả đi. Ai ra có chuyện muốn hỏi ngươi, lui ra hết đi. Tuân mệnh. Mẫu hậu, ngươi muốn hỏi điều chi? Có một chuyện ai ra hằng muốn hỏi, nhưng lại chẳng dám mở lời. Nay chốn này chỉ có hai ta, ngươi phải thành thực trả lời ai ra. Là chuyện gì vậy ạ? Ai ra muốn biết. Đứa trưởng tử chẳng nên thân của ta, Đại Hoa hoàng đế Triệu Dục, nay đang ở phương nào? Mẫu hậu, đang nói gì vậy? Trẫm chẳng phải đang ở ngay đây sao? Ngươi không phải là nó, dẫu thân xác này là của nó, song linh hồn này chẳng phải là nó. Mẫu hậu, thật khéo đùa. Trẫm chính là Triệu Dục, chính là hoàng đế Đại Hoa đây. Ngươi có biết chăng? Nó vốn do một tay ai ra nuôi nấng khôn lớn. Năm ấy tiên đế tìm nhũ mẫu cho nó, ai ra thảy đều khước từ. Ai ra quá đỗi tường tận về nó chẳng hề có tâm cơ thâm trầm như ngươi. Cùng sự tâm ngoan thủ lạt giường này, càng không bao giờ dám kề kiếm vào cổ ai ra. Thái hậu đã sớm thấu triệt như vậy, vậy tại sao Thái hậu không phế bỏ trẫm, lập Tề Vương đăng cơ xưng đế? Tuy linh hồn chẳng phải là hắn, nhưng thân xác vẫn là của hắn. Và lại Triệu Thành cấu kết với hung nô, phản bội quốc gia dân tộc. Nhược Bằng để hắn đăng cơ, dị tộc sớm muộn cũng sẽ nhập chủ Trung Nguyên. Đó là tai kiếp của bách tính, là đại nạn của văn minh Hán tộc ta. Ai ra không thể làm như vậy. Huống hồ, Đại Hoa khai quốc đã 260 năm, cho đến hôm nay đang cần một vị thiết huyết đế vương mới có thể cứu vãn Giang Sơn Đại Hoa, mà người bậc quân lâm thiên hạ, vi hành khắp bốn bể, chính là bậc chân mệnh thiên tử. Duy chỉ có người mới cứu rỗi được vạn dân thiên hạ. Mẫu hậu, người làm sao vậy? Lúc đến đây, ai ra đã uống độc dược rồi. Nay đến lúc độc tính phát tác mà thôi. Người hà tất phải làm vậy? Người là thái hậu tôn kính, trẫm tuyệt đối không làm hại người. Đại Hoa cần một vị minh quân trị vì, chẳng cần một thái hậu cản trở đại nghiệp. Nay ai ra đem cả Giang Sơn này cùng vạn dân bách tính phó thác lại cho người. Hãy hứa với ai ra, thái hậu, chuyện này không đáng đâu. Trẫm chẳng hề anh minh như người vẫn tưởng. Hãy hứa với ai ra, cứu lấy Đại Hoa, cứu lấy bách tính thiên hạ, chớ để dị tộc nhập chủ Trung Nguyên, chớ để y quan Hán tộc bị đoạn tuyệt. Không được sao? Được, trẫm hứa với người, cho trẫm 20 năm, trẫm sẽ khiến thế gian này phải thần phục dưới chân Đại Hoa. Hãy để mỗi một con dân Đại Hoa dõng dạc cáo chi quân ngoại tộc. Hãy nghe cho rõ, ta chính là con dân Đại Hoa,
Phía sau lưng ta chính là một đế quốc hùng cường. Ai ra tin tưởng ngươi? Tiên đế, ai ra đến với người đây? Thái hậu, Thái hậu. Khởi bẩm bệ hạ, vạn sự đã chu tất. U Lan, tuyên chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết. Năm Vĩnh Sương thứ 3 Triều Đại Hoa, triệu dục cải niên hiệu thành Sùng Trinh. Năm Sùng Trinh thứ nhất, Đồ Sĩ Thương ban bố tân chính, trừng trị tham quan, chỉnh đốn quan trường. Năm Sùng Trinh thứ 2, bình định phản loạn, phục hồi sản xuất. Năm Sùng Trinh thứ 3, trấn hưng giáo dục, coi trọng thương thuế. Năm Sùng Trinh thứ 4, bãi bỏ thừa tướng, thiết lập nội các. Năm Sùng Trinh thứ 10, cải niên hiệu thành Hưng Võ. Năm Hưng Võ thứ nhất, chỉnh đốn quân đội, xây dựng tân quân thủy bộ. Năm Hưng Võ thứ 10, cải niên hiệu thành Khai Nguyên. Khai Nguyên năm đầu, đại hoa Bắc Trình, đại phá Hung Nô. Khai Nguyên năm thứ 2, hạ chiếu Đồ Hồ. Khai Nguyên năm thứ 3, thủy sư Đông Trinh. Khai Nguyên năm thứ 5, 30 vạn đại quân đại hoa lần đầu Tây Trinh. Khai Nguyên năm thứ 10, thủy sư Nam Trinh, thống lĩnh hải ngoại trừ đảo. Khai Nguyên năm thứ 15, 20 vạn đại quân đại hoa lần thứ 2 Tây Trinh. Khai Nguyên năm thứ 18, phương Bắc sạch bóng quân Hồ. Khai Nguyên năm thứ 20, đăng lục Tân Đại Lục. Khai Nguyên năm thứ 30, 12 vạn đại quân đại hoa lần thứ 3 Tây Trinh. Khai Nguyên năm thứ 40, thống ngự vạn quốc. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết. Nay đại hoa cương thổ vạn dặm, nhật nguyệt vĩnh chiếu, uy phục tứ hải, tuân theo thánh ý bệ hạ, sắc phong nhị hoàng tử làm Âu vương, sắc phong tam hoàng tử làm Mỹ vương. Âm thử. Cẩn tuân thánh chỉ bệ hạ. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế. Thái hậu, việc trẫm đã hứa với người, trẫm đã làm được rồi.